Toàn thành phố hôm nay rúng động bởi một hôn lễ thế kỷ, đám cưới của Lục Trạm Thâm, tổng tài trẻ tuổi quyền lực của tập đoàn Lục Thị, và tiểu thư Tô Gia, Tô Nhược Lam, người đẹp dịu dàng, học thức cao, gia thế môn đăng hộ đối, là cặp đôi được ngưỡng mộ bậc nhất trong giới thương lưu. Nhưng ngay khoảnh khắc khăn voan được vén lên, cả hội trường chìm vào im lặng chết chóc. Người con gái đứng trước mặt Lục Trạm Thâm không phải Tô Nhược Lam như mọi người tưởng, mà là Tô Khả Vi, em gái nuôi không cùng huyết thống với Tô Nhược Lam, là người mà anh từng lạnh giọng tuyên bố, cô ta, cả đời này tôi cũng không muốn nhìn thấy lại. Và lúc này, cô đang khoác lên người chiếc váy cưới trắng tinh khiết, ánh mắt cúi thấp, nhưng sống lưng thẳng tắp, đôi môi khẽ mím lại như thể đang chịu đựng ánh mắt ngỡ ngàng, xen lẫn căm ghét của người đàn ông trước mặt. Anh nhìn cô chằm chằm, ánh mắt lạnh như băng ngàn năm, từng chữ phát ra từ môi anh như dao găm vào tim người đối diện. Cô đang giỡn trò gì thế này? Tô Khả Vi, cô làm sao có thể thay thế vị trí đó? Khả Vi vẫn đứng im, bàn tay trong lớp ren mỏng nắm chặt lại, trái tim đập loạn trong lồng ngực, nhưng cô lại không giải thích, bởi cô biết, có nói gì lúc này cũng vô ích, mọi thứ đã an bài, và cô là người bị đẩy vào lễ đường, thay chị gái chỉ trong một đêm, khi bản thân còn chưa kịp hiểu vì sao mình lại mặc váy cưới, ký vào tờ giấy đăng ký kết hôn và bước lên xe hoa. Tất cả đều như một cơn ác mộng không lối thoát. Cô không yêu Lục Trạm Thâm, và càng không muốn bị gán cho tội danh trộm chồng. Nhưng khi mở mắt dậy trong phòng khách sạn hôm trước lễ cưới, cô đã bị ép mặc váy, bị nhét vào xe, bị đẩy lên lễ đường với ánh mắt lạnh lùng từ gia đình Tô Gia. Không ai hỏi cô có đồng ý hay không, không ai cho cô quyền từ chối, cô chỉ là một quân cờ. Tiếng vỗ tay lẻ tẻ trong hội trường vang lên như một cách chữa ngượng cho tình huống không thể lường trước. MC cố gắng mỉm cười tiếp tục chương trình. Vậy là chúng ta đã chứng kiến khoảnh khắc thiêng liêng của cô dâu và chú rể. Mời hai người ký tên vào giấy chứng nhận kết hôn. Khả Vi cúi đầu, tay run run cầm bút, ký tên mình, chỉ một nét mực, nhưng là khởi đầu cho cuộc đời hoàn toàn khác. Cô không dám ngẩng đầu nhìn Lục Trạm Thâm, càng không dám nhìn xuống hàng ghế phía dưới, nơi mẹ nuôi đang cố gắng mỉm cười như thể tất cả đều bình thường. Còn Tô Nhược Lam, chị gái thật sự của chú rể, thì hoàn toàn biến mất khỏi khung cảnh lễ cưới, không một lời giải thích. Sau hôn lễ, mọi chuyện diễn ra như một vở kịch câm. Lục Trạm Thâm không nói một lời nào với cô trên đường về biệt thự. Tài xế và trợ lý đều cúi đầu im lặng, bầu không khí trong xe đặc quánh đến nghẹt thở. Đến khi về đến nhà, anh mới mở miệng, giọng khàn khàn nhưng vẫn mang theo sức mạnh đè ép người khác. Tôi cho cô 5 phút để giải thích tất cả, trước khi tôi làm điều mình không muốn. Khả Vi chậm rãi quay người, ánh mắt nhìn anh không có sự van xin, cũng chẳng oán trách, chỉ là ánh mắt của một người phụ nữ biết rằng mình đã bị ném vào một trò chơi tàn nhẫn mà không ai quan tâm cô có muốn tham gia hay không. Cô khẽ nói, tôi không biết chuyện này xảy ra như thế nào, tôi cũng không hề muốn bước vào cuộc hôn nhân này. Nếu anh muốn hủy, tôi đồng ý ngay lập tức. Nhưng Lục Trạm Thâm không phải người dễ tin, nhất là khi người đứng trước mặt anh là kẻ mà anh từng khinh thường tận đáy lòng, bởi cô từng có một thời yêu thầm anh, từng vì một lần anh say mà vô tình trao cho cô cái ôm đầu tiên mà cô đã ngỡ là định mệnh, để rồi bị anh nhục mạ trước mặt bao người rằng cô nghĩ cô là ai mà đòi trèo cao. Cô mãi mãi không xứng bước vào thế giới của tôi. Anh cười nhạt, cô diễn tốt đấy, tôi gần tin rồi. Rồi lạnh lùng quay người rời khỏi phòng khách, để mặc cô đứng lại với chiếc váy cưới trắng muốt, giờ đã nhăn nhúm, nước mắt không rơi nhưng trái tim thì đã vỡ vụn. Đêm tân hôn, không có giường cưới, không có lời chúc phúc, không có hoa hồng, chỉ có sự im lặng đến rợn người của căn biệt thự rộng lớn, nơi cô, một cô dâu danh chính ngôn thuận, bị nhốt một mình trong phòng khách như một kẻ tạm trú. Ngày hôm sau, mặt báo đưa tin về lễ cưới thế kỷ giữa tổng tài và một tiểu thư kín tiếng của Tô Gia, không một tấm ảnh rõ mặt cô dâu. Không ai biết đằng sau chiếc khăn voan ấy là một thân phận khác, một số phận khác, một tình yêu chưa kịp nảy mầm đã bị dập tắt bởi hận thù và hiểu lầm chất chồng. Tối hôm đó, Khả Vi lặng lẽ bước ra ban công, gió thổi làm tà váy cô bay nhẹ,
Từ vị trí tầng 3, có thể nhìn thấy toàn bộ khuôn viên sân vườn phía dưới, nơi đèn đã tắt, cây cối im lìm. Cô cắn nhẹ môi, tự hỏi bản thân đã làm gì để rơi vào hoàn cảnh này, rồi bất giác nhớ đến ánh mắt mẹ nuôi nhìn cô sáng nay, không hề hoảng hốt, không bất ngờ, như thể mọi chuyện đều nằm trong kế hoạch của họ, và cô chỉ là một con cờ thay thế khi người thật sự quyết định bỏ trốn. Lý trí mách bảo cô phải bỏ đi, nhưng lòng tự trọng và sự kiêu hãnh khiến cô không thể bỏ chạy trong bộ váy cưới, cũng không thể giải thích gì với người đàn ông kia, người mà từ ngày mai sẽ là chồng hợp pháp trên giấy tờ, nhưng lại là kẻ không muốn cô tồn tại trong cuộc sống của anh. Khả Vi thở hắt ra, khẽ lẩm bẩm một mình, nếu tôi đã bị đẩy vào cuộc hôn nhân này, vậy thì ít nhất cũng phải sống cho xứng đáng với thân phận của mình. Cánh cửa sau lưng bất ngờ bật mở, Lục Trạm Thâm đứng đó, tay đút túi, ánh mắt không có cảm xúc. Tôi sẽ không đụng vào cô, nhưng cô hãy nhớ, nếu cô dám vượt giới hạn, tôi sẽ khiến cô hối hận cả đời. Khả Vi quay đầu lại, ánh mắt bình thản nhìn anh, yên tâm, tôi còn khinh việc làm phiền anh hơn anh khinh tôi. Trong tích tắc, cả hai đều im lặng, đôi mắt giao nhau như hai lưỡi kiếm sắc bén, đầy phòng bị và ngờ vực. Chẳng ai nhận ra, họ vừa bước vào một cuộc hôn nhân không tình yêu, nhưng sẽ là khởi đầu cho chuỗi bi kịch, phản bội, và cuối cùng là một thứ tình yêu sâu đậm đến mức không thể tách rời, dù đã bắt đầu từ hận thù. Sáng hôm sau, ánh nắng len lỏi qua rèm cửa sổ mỏng màu xám cho, nhưng căn phòng tân hôn vẫn mang một bầu không khí lạnh lẽo đến nghẹt thở. Tô Khả Vi tỉnh giấc sau một đêm trằn trọc không yên, mắt cô khô khốc, đầu nặng trĩu, và váy cưới tối qua đã bị thay bằng một chiếc áo ngủ đơn giản do người giúp việc mang lên. Khi cô ngồi lặng thinh nơi ghế salon cả đêm, cô không biết phải đối diện với ngày mới như thế nào, bởi dù mang danh là vợ hợp pháp của tổng tài Lục Thị, nhưng trên thực tế, cô chẳng khác gì một người dư thừa bị đặt nhầm vị trí. Tiếng gõ cửa vang lên cộc cộc 3 tiếng đều đặn, rồi giọng nói dứt khoát vang lên sau cánh cửa gỗ lạnh lẽo, xuống ăn sáng, 5 phút nữa, không cần biết cô có muốn hay không. Cô cắn nhẹ môi dưới, không nói gì, chỉ đứng dậy, sửa sang lại tóc tai, khoác thêm áo ngoài rồi bước xuống tầng. Từng bước chân của cô như chạm vào mảnh băng vỡ vụn, trong lòng âm ỉ một cơn giận mơ hồ, giận bản thân, giận chị gái, giận cả số phận trớ trêu. Bàn ăn dài trải khăn trắng tinh, bữa sáng bày biện tỉ mỉ với các món Âu Á hòa trộn, nhưng không khí thì căng như dây đàn. Lục Trạm Thâm ngồi ở đầu bàn, mắt không rời khỏi tài liệu trong tay, chỉ khi cô ngồi xuống, anh mới hờ hững đặt ly cà phê xuống đĩa sứ, rồi lên tiếng với chất giọng mang đậm vẻ khinh miệt, tôi không quan tâm cô và Tô Nhược Lam đã dàn xếp trò hề này thế nào, cũng không cần biết ai là người chủ mưu, nhưng kể từ hôm nay, cô hãy nhớ rõ vị trí của mình, một người vợ chỉ có tên trên giấy tờ, không hơn. Khả Vi nắm chặt thìa cà phê trong tay, đôi mắt lạnh đi một cách lạ thường, cô không tranh cãi, chỉ nhẹ giọng, tôi chưa từng xin cưới anh, cũng không cần anh chấp nhận tôi là vợ, chỉ cần anh để tôi sống yên trong căn nhà này, sau 3 tháng tôi sẽ chủ động ký đơn ly hôn, thế đủ chưa? Câu trả lời không ngờ ấy khiến Trạm Thâm hơi sững lại, một giây trôi qua, anh ngẩng đầu nhìn cô, khóe môi nhếch lên thành một nụ cười lạnh, 3 tháng. Cô tưởng đây là trò chơi trẻ con sao? Cô dám thay thế chị mình bước vào hôn lễ, giờ lại ra điều kiện với tôi à? Anh ném mạnh tập tài liệu xuống bàn, tiếng giấy chạm gỗ khô khốc, khiến người hầu xung quanh giật mình. Cô vẫn giữ ánh mắt điềm tĩnh, không tránh né ánh nhìn dữ dội ấy. Giọng cô cất lên bình tĩnh đến mức kỳ lạ, tôi không thay thế ai cả, tôi bị ép. Còn nếu anh không tin, thì tôi cũng chẳng có nghĩa vụ thuyết phục anh tin tôi. Nhưng tôi có lòng tự trọng, tôi không đến đây để tranh giành hay đòi hỏi gì từ anh. Một sự im lặng bao trùm giữa hai người, rồi Trạm Thâm cười nhạt, ánh mắt như có sương lạnh phủ kín, lòng tự trọng. Một người dám khoác lên váy cưới vốn không thuộc về mình, mà lại nói đến tự trọng. Cô thấy lời mình có buồn cười không? Khả Vi vẫn không chớp mắt, cô đáp, anh tưởng mình biết tất cả, nhưng sự thật có khi chỉ là những gì anh bị người khác dựng sẵn. Ngày nào đó, anh biết ai mới là kẻ tráo đổi. Tôi chỉ hy vọng anh còn đủ dũng khí để xin lỗi.
Câu nói ấy như một nhát dao ngược chiều, sắc đến mức xuyên qua vỏ bọc lạnh lùng của người đàn ông ấy trong một thoáng ngắn ngủi. Nhưng rồi anh nhanh chóng lấy lại vẻ mặt cứng rắn, đứng bật dậy, chậm rãi nói từng chữ như đinh đóng cột. Đừng bao giờ nghĩ tôi sẽ cúi đầu trước cô. Tô Khả Vi, cô có thể ở đây, nhưng chỉ như một con búp bê trang trí, không hơn. Cô vĩnh viễn đừng mong được tôi chạm vào. Cô khẽ nhắm mắt, bàn tay dưới bàn run lên, không phải vì sợ, mà vì đau, một nỗi đau bị xúc phạm, bị vùi dập ngay từ giây phút đầu tiên của cuộc hôn nhân không tình yêu. Cô đã nghĩ, nếu chịu nhún nhường, có thể được yên thân, nhưng hóa ra, dù đứng yên hay phản kháng, cô cũng đều bị coi thường như nhau. Trong lòng dâng lên một cơn phẫn nộ lặng lẽ, như dung nham chảy ngầm dưới lớp đá núi tưởng như yên bình. Buổi sáng ấy, hai người họ chia nhau bữa ăn lạnh lẽo trong im lặng, và cả ngày hôm đó, Lục Trạm Thâm đi làm như thường lệ, nhưng Khả Vi không bị nhốt trong phòng như tưởng tượng. Thay vào đó, quản gia đưa cô đi tham quan biệt thự, giới thiệu sơ lược mọi nơi. Cô được cho phép sử dụng mọi khu vực trong nhà, trừ tầng 3 nơi có văn phòng làm việc riêng của anh, một cấm địa tuyệt đối. Điều lạ là không ai trong nhà đối xử với cô như người xa lạ, người giúp việc lễ phép, quản gia kính trọng, thậm chí còn gọi cô là phu nhân như đúng danh xưng. Nhưng sâu trong lòng cô hiểu, tất cả đều là hình thức, giống như cách Lục Trạm Thâm chấp nhận cô tồn tại, không phải vì yêu, mà vì sự ràng buộc trên giấy tờ không thể xóa bỏ trong một sớm một chiều. Chiều đến, cô được đưa đến trung tâm thương mại để thử đồ, vì thân phận là vợ tổng tài, Khả Vi cần tham gia một số sự kiện xã giao sắp tới, dù cô chẳng hứng thú gì, nhưng cũng không phản kháng. Cô bước vào khu vực VIP, ánh mắt cô nhân viên trợn tròn khi nhìn thấy tên trên thẻ đen được quản gia đưa ra. Vài giây sau, người phụ trách đích thân xuất hiện, cúi người chào cô lễ phép. Phu nhân Lục, mời cô chọn trang phục theo ý thích, chúng tôi đã chuẩn bị sẵn dòng hàng cao cấp nhất. Lần đầu tiên trong đời, cô bước vào thế giới mà trước giờ chỉ thuộc về chị gái mình, xa hoa, sang trọng và lạnh lẽo. Cô nhìn vào gương lớn, thấy mình trong bộ váy lụa đắt tiền, gương mặt trang điểm nhẹ nhàng, đôi mắt dẫu mệt mỏi vẫn không che được khí chất hiếm thấy. Tô Khả Vi, cô không còn là đứa con gái nuôi nhỏ bé bị vùi dập, mà là vợ hợp pháp của Lục Trạm Thâm, và chính thân phận đó sẽ là thứ khiến cô trở thành cái gai trong mắt những kẻ không muốn sự tráo đổi bị phanh phui. Tối hôm đó, Lục Trạm Thâm về nhà muộn, anh không ăn tối, chỉ lướt qua cô như một làn gió lạnh, nhưng khi bước lên cầu thang, lại bất ngờ dừng lại và quay đầu, giọng anh vang lên như sấm giữa đêm. Tối mai có tiệc của Lục thị, cô đi cùng tôi, và từ giờ trở đi, dù không muốn, cô cũng phải hoàn thành vai trò Lục phu nhân cho tròn vai, vì tôi không cần scandal nào làm ảnh hưởng đến danh tiếng của tôi, hiểu chưa? Cô ngẩng đầu nhìn anh gật nhẹ, tôi sẽ không khiến anh mất mặt, tổng tài. Trong khoảnh khắc đó, mắt họ giao nhau, không còn chỉ là chiến tuyến, mà còn là một loại dự cảm lạ lùng, rằng cuộc hôn nhân tưởng như chỉ tồn tại trên giấy tờ này, sẽ còn đưa cả hai đi xa hơn những gì họ tưởng tượng. Đêm ấy, khi ánh đèn biệt thự đều đã tắt, chỉ còn lại ánh sáng lờ mờ từ ngọn đèn tường hắt vào hành lang trải dài như mê cung, Tô Khả Vi đứng lặng người trước cánh cửa phòng chính trên tầng 2, nơi mà theo lý thuyết là phòng tân hôn của vợ chồng mới cưới. Bàn tay cô đặt trên tay nắm cửa lạnh ngắt, hít sâu, một hơi như thể đang lấy hết dũng khí còn sót lại trong cơ thể, rồi xoay nhẹ, tiếng cạch vang lên chậm rãi như đánh dấu một bước ngoặt mà cô không bao giờ có thể quay đầu lại. Phòng ngủ rộng đến mức có thể đặt nguyên một căn hộ nhỏ vào bên trong, ánh sáng dịu nhẹ, giường lớn phủ chăn trắng tinh, ghế sofa bọc da, cửa sổ sát đất nhìn ra khu vườn đêm tối, và Lục Trạm Thâm đang đứng quay lưng về phía cô, một tay cầm ly rượu, tay còn lại bỏ vào túi quần. Bóng dáng anh cao lớn, kiêu bạc và lạnh lùng đến mức tưởng như anh thuộc về một thế giới khác, thế giới mà cô mãi mãi không nên bước chân vào. Tiếng bước chân cô rất nhẹ, nhưng vẫn khiến anh quay đầu, ánh mắt thản nhiên như thể đã chờ sẵn. Anh đưa ly rượu lên nhấp một ngụm, rồi đặt xuống bàn một cách chậm rãi. Sau đó tiến lại gần cô, dừng lại chỉ cách chưa đầy nửa mét, ánh mắt đen thẳm khóa chặt lấy cô như muốn xuyên thấu mọi lớp vỏ bọc bên ngoài. Giọng anh trầm thấp,
từng từ rõ ràng như lưỡi dao lướt trên da thịt. Cô thật sự nghĩ chỉ cần khoác lên chiếc váy cưới và ký vào tờ giấy kia là có thể trở thành vợ của tôi sao? Khả Vi đứng yên không nhúc nhích, ánh mắt cô không tránh né, chỉ lặng lẽ nhìn anh, giọng nói nhẹ nhàng nhưng vững vàng đến không ngờ. Không, tôi chưa bao giờ nghĩ mình xứng làm vợ anh. Tôi chỉ đang trả giá cho một ván cờ mà tôi không hề chọn tham gia. Lục Trạm Thâm khẽ nhướng mày, khóe môi kéo lên một đường cong lạnh lùng. Cô thông minh đấy, nhưng thông minh không có nghĩa là cô sẽ được tha thứ. Cô đã cướp đi vị trí của người phụ nữ mà tôi định cưới. Cô phá nát kế hoạch của tôi, và giờ cô mong tôi đối xử tử tế với cô ư? Anh tiến thêm một bước, hơi thở mang theo mùi rượu vang hòa với sự căm hận. Khả Vi bị ép lùi lại một chút, lưng chạm vào thành cửa, nhưng cô vẫn ngẩng đầu đối diện với anh, ánh mắt không lay chuyển. Tôi không xin anh tha thứ. Tôi chỉ muốn được sống đúng phần của mình. 3 tháng, chỉ 3 tháng. Một tiếng cười khô khốc bật ra từ miệng anh, tiếng cười mang theo sự mỉa mai xen lẫn phẫn uất mà cô không hiểu được nguồn gốc. Rồi anh ghé sát mặt cô, thì thầm bên tai, từng từ nặng như đá tảng. Tôi sẽ không chạm vào cô, vì tôi không đủ hèn hạ để ngủ với một kẻ mượn danh mà bước vào đời tôi. Nhưng đừng tưởng rằng cô sẽ có được tự do. Tôi sẽ khiến mỗi ngày cô sống ở đây đều nhớ rõ ai là kẻ cô đã thay thế. Cô quay mặt đi, không để nước mắt rơi xuống, bởi cô biết chỉ cần rơi một giọt, anh sẽ càng khinh thường hơn. Thế nên cô giữ lấy lòng kiêu hãnh còn sót lại, khẽ nói, tôi không cần tự do. Chỉ cần anh giữ lời. Anh khựng lại nửa giây, rồi quay người, rút điện thoại ra, tôi sẽ cho người chuẩn bị phòng khách, còn cô, cút ra khỏi đây ngay lập tức. Đừng bao giờ đặt chân vào căn phòng này nữa. Không đợi cô phản ứng, anh đã quay lưng bỏ đi, để lại một khoảng trống lạnh ngắt và âm thanh nặng nề của trái tim đang vỡ vụn trong lồng ngực cô. Tô Khả Vi siết chặt tay, móng tay đâm sâu vào lòng bàn tay đến bật máu, nhưng cô không thấy đau, bởi nỗi đau thể xác không bằng những lời nói vừa rồi. Từng chữ từng câu đều như cào xé lên lòng tự trọng bị bóp nghẹt. Cô bước ra khỏi căn phòng tân hôn, đứng lặng ngoài hành lang một lúc lâu, rồi mới theo người hầu dẫn xuống tầng 1, nơi một căn phòng phụ được sắp xếp tạm thời, nhỏ hơn nhiều, đơn giản hơn, không có cửa sổ rộng, không có mùi thơm của hoa lan trắng như tầng 2, chỉ có một chiếc giường đơn, một tủ quần áo nhỏ và chiếc bàn làm việc bằng gỗ ép, nhưng lại là nơi đầu tiên từ khi cưới, cô được phép hít thở tự do, mà không cảm thấy mình là một vật thể lạc lõng. Cô thả mình xuống giường, mệt mỏi nhắm mắt, nhưng hình ảnh người đàn ông ấy, ánh mắt ấy, giọng nói ấy cứ lặp đi lặp lại trong đầu như một cơn ác mộng không thể xua tan. Sáng hôm sau, khi cô xuống phòng ăn, không còn thấy bóng dáng Lục Trạm Thâm đâu nữa, chỉ có quản gia nhẹ giọng thông báo, tiên sinh đã đi làm từ sớm, dặn rằng phu nhân không cần chuẩn bị bữa sáng cho anh. Cô khẽ gật đầu, không trả lời gì, ngồi lặng lẽ dùng bữa một mình trong không gian rộng lớn, từng miếng ăn như mắc nghẹn trong cổ họng. Cô không hiểu vì sao Tô Nhược Lam lại biến mất đúng ngày cưới, không hiểu vì sao mẹ nuôi, người luôn dịu dàng và yêu thương cô, lại nhắm mắt gật đầu cho cô thay chị bước vào hôn lễ. Cô chỉ biết một điều, mình đã trở thành người chịu trận cho một âm mưu nào đó, mà đến lúc này, cô vẫn chưa kịp nhận diện rõ. Cô rút điện thoại gọi cho Nhược Lam, tắt máy, gọi cho mẹ nuôi, không nghe. Cô như người bị bỏ rơi giữa sa mạc, không lối thoát, nhưng sâu trong lòng lại bỗng dâng lên một dòng nước ngầm, rằng nếu cô bị đẩy vào cuộc hôn nhân này như một quân cờ, thì ít nhất cô cũng sẽ không để người khác tiếp tục điều khiển ván cờ đó mà không biết sợ là gì. Buổi tối, cô mở laptop, đăng nhập vào email cũ, tài khoản từng dùng cho các dự án tình nguyện thời đại học. Một hộp thư hiện lên, thư từ một người có tên TD. Nội dung chỉ vỏn vẹn mấy dòng, cô đã vào Lục gia rồi. Tôi biết điều này không phải cô chọn, nhưng cô nên biết anh ta không nhớ gì cả. Chúng ta sẽ gặp lại rất sớm thôi. Cô đọc đi đọc lại dòng chữ ấy, lòng bàn tay lạnh đi, bởi hai chữ anh ta không nhớ gì cả, khiến cô lập tức nhớ lại một mảnh ký ức mơ hồ đã chôn vùi từ lâu, 10 năm trước. Một đêm mưa bão, một cậu thiếu niên bị thương ngất xỉu bên vệ đường.
Một cô bé 15 tuổi chạy đến cứu anh, chăm sóc anh trong căn tròi nhỏ của khu trọ nghèo, rồi lặng lẽ biến mất sau khi anh tỉnh lại, mà không biết tên người cứu mình là ai. Cô từng nghĩ đó chỉ là một hồi ức đẹp, chưa từng nghĩ có ngày mình sẽ lại gặp người ấy, mà người ấy lại chính là Lục Trạm Thâm. Cô khựng người, mắt nhìn màn hình không chớp, rồi như bừng tỉnh khỏi cơn mê, tự nhủ, nếu anh không nhớ, thì tôi sẽ khiến anh phải nhớ. Không phải vì tôi yêu anh, mà vì tôi phải biết tại sao vận mệnh lại đẩy tôi đi xa đến mức này. Và như thế, cuộc hôn nhân bắt đầu từ tráo đổi, sẽ trở thành sợi dây nối giữa quá khứ và hiện tại, nơi tình yêu, sự thật và cả thù hận đang chờ ngày trỗi dậy. Một buổi sáng thứ hai yên ắng, Tô Khả Vi ngồi một mình trong phòng nhỏ tầng 1, ánh sáng từ ô cửa sổ nhỏ chiếu xiên xuống tấm thảm sẫm màu. Bên ngoài biệt thự là tiếng chim hót nhẹ nhẹ và âm thanh xe cộ vọng lại từ con đường lớn phía xa, nhưng không gì đủ để lấp đi sự trống rỗng trong lòng cô. 3 ngày trôi qua, kể từ khi cô bước vào ngôi nhà này với thân phận vợ hợp pháp của tổng tài Lục Trạm Thâm, nhưng cô biết rõ, mọi thứ chỉ là vỏ bọc, một tờ giấy cưới không có giá trị thực sự, một danh phận bị đánh cắp và một cuộc đời bị hoán đổi bằng mưu mô. Cô mở ngăn tủ kéo cạnh giường, lấy ra một cuốn sổ da cũ kỹ đã ố vàng theo thời gian, thứ duy nhất cô mang theo từ căn phòng cũ ở nhà họ Tô trước khi bị ép cưới. Cuốn nhật ký này là nơi cô từng viết những điều không thể nói ra từ năm 15 tuổi, từ khi bắt đầu cảm nhận được thế nào là bất công, thế nào là cô đơn trong một gia đình mà mình chỉ là người thừa mang cái danh em gái nuôi. Ngón tay cô lật từng trang giấy đã nhòe nét mực, rồi dừng lại ở một trang có mép giấy bị quăn, nơi chứa đoạn ghi chép về người đó, một chàng trai mà cô từng cứu giữa đêm mưa tầm tã, khi chỉ là một cô bé đang đi học thêm về muộn. Khi ấy anh bị thương nơi vai, ngất đi dưới trạm xe buýt vắng người, mưa xối xả, cả người anh ướt sũng và lạnh buốt. Cô không nghĩ gì nhiều, chỉ đơn giản là không thể bỏ mặc một người sắp chết mà đi qua. Cô viết, ngày 20 tháng 8 năm đó, mình đã kéo anh ấy vào căn lều cũ phía sau nhà trọ của dì Sáu, quấn khăn cho anh, đắp chăn nấu cháo gừng. Anh ấy sốt cao và mê sảng, gọi ai đó tên Minh, rồi lặp đi lặp lại từ xin lỗi. Mình không hỏi thêm, chỉ ngồi bên cạnh cho đến khi anh ấy tỉnh lại. Anh ấy có đôi mắt sâu và lạnh, nhưng khi nhìn mình, lại rất hoảng hốt, rồi bỏ đi không một lời cảm ơn. Mình chỉ kịp nhét vào tay anh ấy chiếc vòng cổ tự đan từ sợi dây thừng cũ, buộc một viên đá màu lam nhạt nhạt ở bãi biển. Anh ấy nhìn nó một giây rất lâu, rồi rời đi. Ngón tay Khả Vi khựng lại ở dòng chữ đó, lòng cô bất giác thắt lại, đã bao năm rồi cô không nghĩ đến đoạn ký ức ấy. Cô đã tự thuyết phục bản thân rằng chỉ là một sự tình cờ, chỉ là một lần làm việc tốt, không để lại dấu ấn. Nhưng giờ đây, sau khi đọc email từ người có tên viết tắt TD, tối hôm trước với dòng chữ anh ta không nhớ gì cả, cô mới dám chạm đến sự nghi ngờ vốn bị cô chôn sâu trong lòng, rằng Lục Trạm Thâm, người đàn ông đang làm mọi cách để hạ nhục cô mỗi ngày, có thể chính là chàng trai năm ấy. Cô run tay lật tiếp những trang sau, nơi ghi chép rải rác những điều tưởng vụn vặt, nhưng mỗi câu chữ đều ẩn chứa nỗi cô đơn bị kìm nén, từ cảm giác bị mẹ nuôi so sánh với chị gái, từ lần bị buộc thôi học nhạc vì không cần thiết với thân phận em nuôi, đến những lần cô âm thầm lùi lại phía sau, nhưng mọi thứ cho Nhược Lam, kể cả cơ hội gặp lại chàng trai năm ấy, khi Lục Trạm Thâm lần đầu đến nhà Tô gia, trong một buổi tiệc gia đình 2 năm sau đó, cô chỉ dám đứng nhìn từ xa, còn Nhược Lam thì bước tới cười tươi như một tiểu thư đài các, nhẹ nhàng nói, chào anh Thâm, em là Tô Nhược Lam. Cô chưa từng nghĩ rằng, ánh mắt Trạm Thâm nhìn Nhược Lam hôm đó lại kéo dài quá lâu để cô dám nghi ngờ, liệu anh đã nhận lầm người, nhận lầm ân nhân năm đó. Cô đóng cuốn sổ lại, hai tay đặt lên ngực, nơi trái tim đang đập nhanh bất thường, cô phải xác minh, bằng mọi giá. Buổi trưa, cô lặng lẽ bước lên tầng 3, nơi được coi là cấm địa của biệt thự, nhưng lúc này, anh không có ở nhà, quản gia đã ra ngoài lo công việc riêng, cơ hội chỉ có một, cô nhẹ nhàng mở cánh cửa gỗ, bước vào không gian làm việc được thiết kế tối giản, nhưng đầy khí chất lạnh lùng,
Giá sách xếp đầy những tài liệu gia thuộc, trên bàn làm việc là một khung ảnh úp xuống, cô cầm nó lên, khung ảnh chỉ là ảnh gia đình ba mẹ anh, không có cô gái nào trong đó. Cô đảo mắt tìm kiếm thứ gì đó thân thuộc, rồi ánh mắt dừng lại ở một hộp gỗ nhỏ trên kệ cao. Cô đứng lên ghế, với lấy chiếc hộp, mở ra, bên trong là một số vật lặt vặt, bút máy, đồng hồ cũ, mảnh khăn tay có thêu hoa văn đã bạc màu, và một thứ khiến tay cô run lên, chiếc vòng cổ bằng dây thừng cũ, mặt dây là viên đá màu lam nhạt mài mòn theo năm tháng. Tim cô thắt lại, bàn tay siết chặt lấy món đồ nhỏ bé ấy. Đó là chiếc vòng cô từng làm bằng sợi dây lưới lấy từ bao gạo cũ. Viên đá là vật cô nhặt từ lần đi biển duy nhất năm 12 tuổi. Vật đó chỉ có một và hiện đang nằm trong ngăn bí mật của người đàn ông mà cô đã kết hôn, người từng tuyên bố không muốn nhìn mặt cô lần thứ hai. Cô bước lùi lại, ngồi sụp xuống ghế, trái tim hỗn loạn không thể gọi tên là gì, kinh ngạc, chấn động hay đau đớn, bởi nếu Lục Trạm Thâm là người cô từng cứu, tại sao anh không nhớ cô? Hay anh nhớ, nhưng cố tình giả vờ? Hay anh nhận nhầm cô gái năm đó là Nhược Lam? Cô cắn chặt môi, lấy điện thoại chụp lại hình chiếc vòng, rồi cẩn thận đặt lại mọi thứ như cũ, rời khỏi phòng trước khi có ai phát hiện, trong đầu như có trăm luồng suy nghĩ đan xen. Chiều hôm đó, trong lúc ngồi ở thư viện biệt thự, cô gõ vào thanh tìm kiếm, Lục Trạm Thâm năm 17 tuổi, tai nạn mất tích. Một vài bài báo cũ hiện ra từ kho lưu trữ báo mạng, dòng tin ngắn gọn, con trai duy nhất của Lục gia bị bắt cóc, mất tích 3 ngày, khi tìm thấy thì đang trong tình trạng sốt cao và mất phương hướng. Gia đình từ chối tiết lộ chi tiết, vụ việc được giữ kín, nghi có liên quan đến đối thủ trong giới tài chính. Khả Vi đọc đến đó, tim như ngừng đập, cô nhớ rõ ngày cô tìm thấy cậu thanh niên ấy, áo anh rách toạc, trên vai có vết máu, miệng thì thầm gọi Minh, tha cho tao, rồi mất ý thức. 3 ngày, trùng khớp hoàn toàn. Buổi tối, trong bữa ăn ngắn ngủi, cô nhìn anh, ánh mắt dò xét hơn mọi khi, nhưng anh thì vẫn lạnh lùng như tượng đá, thậm chí không buồn ngẩng đầu nhìn cô, chỉ nói bằng giọng khô khốc, ngày mai đừng quên tiệc của tập đoàn, 7 giờ, ăn mặc cho đúng thân phận của mình, tôi không muốn có bất cứ sơ suất nào trước mặt giới truyền thông. Cô gật đầu, đáp lại bằng giọng nhẹ như gió thoảng, tôi sẽ không khiến anh mất mặt. Nhưng Trạm Thâm, anh có bao giờ nghĩ rằng có những ký ức nếu bị che khuất quá lâu sẽ khiến người ta nhận lầm người? Anh nhíu mày, ánh mắt xoáy thẳng vào cô đang ám chỉ điều gì? Cô mỉm cười, giấu đi mọi cảm xúc, không gì cả. Tôi chỉ nói vu vơ thôi. Rồi đứng dậy, bước khỏi phòng ăn, để lại anh với ánh mắt nặng trĩu những nghi ngờ lần đầu xuất hiện. Tô Khả Vi biết, từ khoảnh khắc này trở đi, mọi thứ sẽ thay đổi. Cô không còn là quân cờ bị đẩy lên bàn cờ hôn nhân. Cô là người nắm giữ mảnh ghép quá khứ bị lãng quên, và sẽ là người khiến Lục Trạm Thâm phải nhớ lại tất cả, dù cái giá là tình yêu, thù hận, hay là cả trái tim bị xé toạc thêm lần nữa. Ánh đèn pha lê dọi xuống hội trường như dải ngân hà xà thấp giữa nhân gian. Buổi tiệc tối của tập đoàn Lục Thị tổ chức tại khách sạn quốc tế 5 sao, nơi tụ họp của những doanh nhân máu mặt, những gương mặt đình đám trong giới tài chính, thời trang và cả truyền thông. Mỗi bước chân trên thảm đỏ đều là một cuộc trình diễn ngầm của quyền lực và địa vị. Lúc Tô Khả Vi khoác tay Lục Trạm Thâm bước xuống từ xe Rolls Royce, ánh đèn flash lập tức lóe sáng như pháo hoa bủa vây quanh họ, nhưng trong tiếng click máy ảnh dày đặc ấy, Khả Vi vẫn giữ dáng người thẳng lưng, bước đi bình tĩnh với ánh mắt hướng về phía trước, dáng vẻ hoàn hảo của một Lục phu nhân chính danh. Bộ váy dạ hội màu xanh sapphire, khẽ lấp lánh mỗi khi cô di chuyển, mái tóc búi cao kiêu hãnh, lớp trang điểm nhẹ nhưng tôn lên từng đường nét thanh tú, cả khiến giới truyền thông sững người trong tích tắc, bởi họ đã quen với một Nhược Lam dịu dàng, e lệ trong mọi lần xuất hiện bên cạnh tổng tài Lục Thị trước đó. Nhưng giờ đây, người phụ nữ sánh vai bên anh không hề yếu đuối hay nhạt nhòa, mà rực rỡ, sắc sảo đến mức khó lãng quên. Đó là phu nhân mới sao? Không phải là Tô Nhược Lam à? Chị ta đâu rồi? Cô này là ai? Khí chất thật khác, những tiếng thì thầm dâm gian khắp hội trường,
nhưng đều bị dập tắt dưới ánh mắt lạnh lẽo của Lục Trạm Thâm. Anh không nói gì, cũng không mỉm cười, chỉ đưa Khả Vi tiến thẳng vào khu vực chính giữa, nơi có hàng ghế VIP dành riêng cho chủ tịch và phu nhân. Khi mọi người đã ổn định, MC bắt đầu chương trình bằng bài phát biểu ca ngợi thành công của tập đoàn và tuyên bố mở màn cho chuỗi hợp tác quốc tế mới, một cú hích cho cổ phiếu đang tăng giá từng ngày. Khả Vi ngồi cạnh Trạm Thâm, lặng lẽ quan sát mọi thứ, ánh mắt đảo qua từng gương mặt trong giới tinh hoa, bất ngờ dừng lại ở một người đàn ông trẻ mặc vest xám đang mỉm cười lịch thiệp, gương mặt quen thuộc đến lạnh sống lưng. Là Dương Chiết, người bạn thanh mai trúc mã của cô, cũng là người cô từng suýt gật đầu chấp nhận đính hôn trước khi biến cố ép cô cưới Trạm Thâm xảy ra. Dương Chiết cũng thấy cô, ánh mắt anh dừng lại nơi đôi mắt ấy, chỉ một giây thôi nhưng cả hai đều biết họ nhớ. Anh lách người bước đến, dừng trước mặt cô, cúi đầu lễ phép, lâu rồi không gặp, Khả Vi. Cô khẽ gật đầu, giọng nhẹ nhàng, em không ngờ anh cũng tham gia sự kiện của Lục Thị. Dương Chiết mỉm cười, đối tác mới bên phía tập đoàn Đức Nguyên mời anh đi cùng. Rồi ánh mắt anh nhìn lướt qua Lục Trạm Thâm, lịch sự chia tay, tổng tài Lục, tôi là Dương Chiết, bạn học cũ của Khả Vi. Trạm Thâm bắt tay anh, ánh mắt không hề thân thiện, tôi biết. Cậu là người từng được nhà họ Tô nhắm cho vị trí chồng tương lai của cô ấy. Không khí xung quanh hơi khựng lại, Khả Vi cắn nhẹ môi dưới, ánh mắt đảo nhanh sang người đàn ông ngồi cạnh. Cô không nghĩ anh sẽ nói thẳng đến thế, càng không nghĩ lại nói ngay trước mặt đối tác và phóng viên. Dương Chiết vẫn giữ được bình tĩnh đúng, nhưng giờ tôi chỉ xem cô ấy như một người bạn, đáng để trân trọng. Nói rồi anh khẽ cúi chào, rút lui trước khi gây thêm sóng gió. Nhưng sóng thật sự chưa bắt đầu. 15 phút sau, MC bước lên sân khấu, cười rạng rỡ. Hôm nay chúng ta không chỉ chúc mừng Lục Thị có thêm bước tiến lớn, mà còn vinh hạnh đón tiếp một vị khách đặc biệt, người sáng lập thương hiệu thời trang quốc tế LEVN, cũng là tiểu thư Tô gia nổi tiếng, Tô Nhược Lam. Cả khán phòng rúng động, và trong khoảnh khắc tất cả ánh đèn đều hướng về phía cầu thang lớn, một bóng dáng yểu điệu bước ra, váy trắng đơn giản nhưng tinh tế, mái tóc buông lơi, môi son đỏ mọng, là Nhược Lam, đẹp như tranh vẽ, ánh mắt dịu dàng như sương sớm, nhưng lại lạnh đến mức có thể đông cứng cả mùa xuân. Khả Vi cứng người, ngón tay siết chặt ly nước trong tay đến trắng bệch. Trạm Thâm không lên tiếng, nhưng sống lưng anh thẳng tắp, ánh mắt không rời khỏi người con gái kia. Tô Nhược Lam bước xuống từng bậc, nụ cười nở nhạt, nhưng không giấu được vẻ đắc thắng mơ hồ. Cô tiến đến trước mặt Trạm Thâm và Khả Vi, nhẹ nhàng cúi đầu, thật vinh hạnh khi được tham dự tiệc tối của anh. Trạm Thâm, đã lâu không gặp, không khí giữa ba người đặc quánh, không ai nói gì trong giây lát. Rồi Trạm Thâm khẽ gật đầu, tôi cứ nghĩ cô sẽ không đến nữa. Câu nói nửa như trách, nửa như thử thách. Nhược Lam cười nhẹ, đôi mắt liếc sang Khả Vi, anh biết mà, em sẽ không bỏ cuộc dễ dàng. Nhất là khi, thứ thuộc về em vẫn chưa được trả lại. Khả Vi siết chặt ly hơn nữa, ngước mắt nhìn chị gái, chị nói gì Nhược Lam? Nhược Lam quay sang cô, giọng nhẹ bẫng như thể đang trò chuyện bên tách trà, chị chỉ đang nói rằng, mọi chuyện chưa kết thúc, và chị vẫn còn tư cách để quay lại vị trí mà chị đáng ra phải đứng. Cả hội trường râm ran, MC cố gắng điều hướng không khí bằng cách mời ca sĩ lên biểu diễn, nhưng câu nói của Tô Nhược Lam đã như một quả bom kích nổ mọi ánh nhìn. Sau phần văn nghệ, Trạm Thâm đứng dậy, lịch sự cúi đầu, xin lỗi, tôi phải rời tiệc sớm, phu nhân của tôi cần nghỉ. Anh không nhìn Nhược Lam, chỉ kéo tay Khả Vi bước đi, bàn tay anh lần đầu tiên siết lấy cổ tay cô như thể một lời khẳng định ngầm trước đám đông. Nhưng vừa vào xe, anh buông tay ngay lập tức, ánh mắt tối sầm, cô hẳn vui lắm, đúng không? Màn kịch hôm nay chắc cô cũng góp tay dàn dựng. Khả Vi nghiêng đầu, nhìn anh bằng ánh mắt mỉa mai, anh nghĩ tôi đủ sức điều khiển cả Tô Nhược Lam sao? Hay anh nghĩ tôi thèm muốn đến mức bày trò giữ chân anh ở đây? Anh bật cười lạnh, cô thì có gì mà không dám. Đến thân phận còn dám mượn, thì chút trò diễn có gì đâu. Cô nghiêng người về phía anh, ánh mắt sáng lạnh như băng, tôi chưa từng mượn thứ gì.
tôi chỉ thay người khác gánh hậu quả. Còn ai nợ ai, e rằng sớm muộn rồi cũng rõ thôi. Lục Trạm Thâm không đáp, gương mặt căng như dây đàn, ánh mắt anh nhìn qua kính xe, không ai biết trong lòng anh đang nghĩ gì, nhưng từ khi Nhược Lam xuất hiện, thứ cảm giác rối loạn và mơ hồ quen thuộc trong anh lại quay về, như một bức tranh ký ức bị lật sai góc. Và trong thoáng chốc, anh không biết mình nên tin ai. Đêm hôm đó, không khí trong xe như ngưng đọng giữa hai người, im lặng căng như dây đàn. Sau buổi tiệc, cả thế giới như quay cuồng trong đầu Tô Khả Vi. Ánh mắt Tô Nhược Lam xuất hiện trước mặt cô không còn là chị gái dịu dàng của 10 năm trước, mà là một kẻ lạ mang nụ cười nửa ẩn nửa hiện, như vừa bóp nghẹt tim, cô vừa cố tình ném cô vào một ván cờ không lối thoát. Nhưng đau hơn hết là ánh mắt Lục Trạm Thâm dành cho Nhược Lam, khi ấy có sự dao động, có cả một thoáng do dự mà cô không muốn thừa nhận. Khi xe dừng trước biệt thự, Khả Vi là người mở cửa bước xuống trước, đôi giày cao gót dẫm lên mặt đường lát đá tạo thành âm thanh sắc lạnh. Cô không đợi anh lên tiếng, chỉ bước thẳng vào nhà, nhưng giọng nói phía sau cất lên như thể bám giết vào sống lưng cô. Cô từng hỏi tôi có nhận nhầm người hay không? Câu trả lời là, tôi không biết nữa. Cô dừng chân, khẽ quay lại, đôi mắt trong veo đến mức khiến người khác không đoán nổi tâm trạng bên trong. Thì ra, cái anh không biết chính là thứ khiến tôi phải chịu cả một cuộc hôn nhân không tên. Nói xong, cô bước vào phòng, đóng cửa lại, như cắt đứt mọi dư âm còn sót lại từ đêm tiệc. Nhưng trong tim cô biết rõ, màn kịch mới chỉ bắt đầu. Sáng hôm sau, khi ánh nắng còn chưa kịp dọi vào ô cửa, điện thoại của cô đã reo lên, hiển thị dãy số không lưu danh bạ. Một giọng nữ vang lên trong trẻo, Khả Vi, chị nghĩ chúng ta nên gặp nhau. Là Tô Nhược Lam. Khả Vi khựng vài giây, rồi đáp gọn, nơi nào? Quán cà phê Lavender đường số 6, 9 giờ sáng, chị sẽ đợi em. Giọng Nhược Lam không có chút gấp gáp, dường như mọi thứ đã nằm trong kế hoạch sắp xếp sẵn của cô ta. 9 giờ đúng, Khả Vi đến nơi, bước vào không gian yên tĩnh mang hương thơm oải hương phảng phất, và Nhược Lam đã ngồi sẵn nơi bàn trong góc, điềm nhiên như chủ nhân một cuộc chơi. Cô mặc váy trắng đơn giản, trang điểm nhẹ, nụ cười dịu dàng, nhưng ánh mắt lại không hề chứa một tia ấm áp. Em đến rồi. Cô ta lên tiếng, tay nhẹ nhàng khuấy ly trà. Khả Vi ngồi xuống đối diện, không gọi món, chỉ nhìn thẳng, chị muốn gì? Nhược Lam đặt thìa xuống, ngẩng đầu nhìn cô, ánh mắt như đang cân đo một con mồi. Chị không muốn gì cả, chỉ muốn nói rằng, vị trí Lục phu nhân vốn dĩ là của chị. Chị chỉ đang lấy lại thứ vốn thuộc về mình. Khả Vi cười nhẹ, giọng trầm xuống, vốn thuộc về chị. Là ai ép em mặc váy cưới? Là ai biến mất sáng hôm đó không một lời? Chị nói em cướp ư? Vậy sao không hỏi người đứng sau giật dây là ai? Ánh mắt Nhược Lam ánh lên tia khó chịu, nhưng rất nhanh cô ta lấy lại vẻ bình thản. Có những thứ không cần phải nói ra. Chị biến mất, nhưng không nghĩ em lại nhẫn tâm dẫm lên tên chị để trèo lên cao như vậy. Thật thất vọng. Khả Vi nghiêng người về phía trước, giọng cô thấp và lạnh như băng. Em không trèo lên ai cả. Em chỉ bước lên lễ đường để cứu vãn danh dự cho cả gia tộc, bao gồm cả danh dự của chị. Nhưng nếu chị muốn cuộc chơi bắt đầu, thì em cũng sẽ không né tránh nữa. Không khí trong quán lạnh hẳn, ánh mắt hai chị em chạm nhau như hai lưỡi dao lướt qua máu thịt, từng chữ nói ra đều là lời tuyên chiến. Rời khỏi quán cà phê, Khả Vi về thẳng biệt thự, bước vào phòng, cô mở laptop, truy cập lại email TD. Lần này cô gửi đi một tin nhắn ngắn, tôi muốn biết ai thực sự đứng sau cuộc tráo đổi hôm cưới. Chưa đầy 10 phút sau, một bức ảnh được gửi lại, hình chụp từ camera hành lang khách sạn nơi chuẩn bị lễ cưới. Góc quay không rõ, nhưng vẫn thấy được một bóng dáng mặc váy cưới bị đẩy vào xe, miệng bị bịt, tóc dài xõa rối. Phía sau là hai người đàn ông mặc vest đen đội mũ. Một dòng tin nhắn đi kèm, Tô Nhược Lam không biến mất, cô ta bị đưa đi khỏi khách sạn ngay trong sáng lễ cưới, không hề tự rời đi. Khả Vi chết lặng, cô phóng to hình ảnh, ánh mắt chạm vào chi tiết khiến tim cô thắt lại. Chiếc kẹp tóc hình nơ ngọc trai trên tóc người kia là thứ mà cô và Nhược Lam mua chung từ 2 năm trước, và nó thuộc về chính cô. Một suy luận khủng khiếp dần hình thành trong đầu cô, người bị đưa đi,
có thể không phải Nhược Lam, mà là cô. Một âm mưu tráo đổi vị trí diễn ra trước lễ cưới, nhưng cuối cùng, vì lý do nào đó, cô vẫn là người xuất hiện tại lễ đường. Vậy ai điều chỉnh lại trò chơi giữa chừng? Ai quyết định để cô trở thành cô dâu? Và lý do gì? Cô chưa kịp suy nghĩ kỹ thì một cuộc gọi nội bộ vang lên, là quản gia, phu nhân, có người tìm cô. Bên ngoài cổng là bà Tô, mẹ cô. Cô lập tức bước ra, nhưng khi đến nơi, người đứng trước cổng lại không phải mẹ nuôi, mà là bà Hạ, quản lý cũ của thương hiệu LEVN, người từng sát cánh bên Nhược Lam nhiều năm. Bà ấy trao cho cô một phong thư, giọng nhỏ, tôi không thể nói nhiều, nhưng trong này có thứ cô cần biết. Nhớ đừng tin ai cả. Rồi bà lặng lẽ rời đi trước khi cô kịp giữ lại. Trong thư chỉ có một bản sao giấy khám thai, tên bệnh nhân, Tô Nhược Lam, tuổi thai 10 tuần. Dưới đó là dòng chữ viết tay nguệch ngoạc, cô ấy không muốn cưới vì đứa bé không phải của tổng tài. Toàn thân Khả Vi lạnh buốt, cô ngồi sụp xuống ghế đá trong vườn, tay run lên khi đọc đi đọc lại tờ giấy. Nếu điều này là thật thì lý do Nhược Lam đột ngột biến mất khỏi lễ cưới không phải vì từ chối Lục Trạm Thâm, mà vì không thể cưới, bởi trong bụng cô ta là con của người khác. Và người đó có thể là một mắt xích quan trọng trong chuỗi âm mưu tráo thân phận. Cô lập tức quay lại phòng, in tờ giấy, rồi cất vào két riêng, mắt nhìn chằm chằm bức ảnh chiếc vòng cổ đá lam, vật cô từng đưa cho Trạm Thâm 10 năm trước. Cô thì thầm, anh có nhớ không? Người cứu anh năm đó là ai? Và ai mới là kẻ đang dùng ký ức của em để đánh cắp trái tim anh? Tối hôm đó, khi Trạm Thâm trở về, thấy cô ngồi lặng nơi ghế sofa đọc sách, anh đi ngang, định lên phòng thì cô lên tiếng, Lục Trạm Thâm, nếu tôi nói, chị gái tôi không phải là người anh tưởng, anh có tin không? Anh dừng lại, ánh mắt thăm dò, ý cô là gì? Cô đứng dậy, bước đến gần, ánh mắt ngẩng cao, có một số chuyện anh cần biết, nhưng không phải bây giờ. Khi nào anh thực sự muốn nghe bằng trái tim, tôi sẽ nói. Rồi cô bước đi, để lại anh trong im lặng tuyệt đối. Nhưng cô không biết, sau lưng mình, đôi mắt anh đã khẽ rung động, lần đầu tiên sau bao tháng ngày. Trời đổ mưa từ lúc 3 giờ sáng, tiếng mưa gõ từng nhịp nặng nề lên khung cửa kính tầng 2, Lục Trạm Thâm mở mắt, không biết là do giấc mộng giữa đêm kéo dài, hay bởi thứ cảm giác nghẹn nơi ngực chưa từng xuất hiện trước đây khiến anh không thể ngủ được nữa. Anh ngồi dậy, tựa lưng vào đầu giường, ánh đèn ngủ hắt lên nửa khuôn mặt góc cạnh lạnh lùng, nhưng đôi mắt đen sâu thẳm kia lại phủ một lớp sương mờ khó hiểu. Anh không biết bắt đầu từ khi nào, hình ảnh Tô Khả Vi đã bắt đầu xen vào những khoảng lặng anh, vốn luôn giữ kín cho riêng mình, không phải bởi vẻ ngoài, càng không phải bởi thân phận cô đang gánh, mà là bởi những câu nói, những ánh nhìn, và cả cách cô đối diện với anh không hề né tránh, không nịnh bợ cũng chẳng tìm cách quyến rũ. Cô quá yên tĩnh trong khi lại sống giữa một thế giới đầy biến động, và cái yên tĩnh ấy lại khiến anh dần dao động. Nhất là từ hôm tiệc tối, từ khi Tô Nhược Lam đột ngột trở về và mọi thứ anh từng tin tưởng bắt đầu chênh vênh, anh nhận ra có gì đó đã sai lệch từ đầu. Anh đứng dậy, bước tới tủ kính lớn trong phòng làm việc, nơi chiếc hộp gỗ anh cất giữ những thứ xưa cũ vẫn nằm yên. Anh mở nắp hộp, cầm lên chiếc vòng cổ dây thừng đã cũ màu, mặt dây đá lam nhạt vẫn còn nguyên, chỉ hơi sờn ở góc cạnh. Anh nhớ rõ năm 17 tuổi, khi tỉnh lại sau 3 ngày mất tích bí ẩn, anh thấy chiếc vòng này trong tay mình, không có ký ức rõ ràng, chỉ biết có một cô gái từng chăm sóc anh suốt mấy ngày liền, lau người, nấu cháo, thậm chí còn ngồi hát ru, nhưng gương mặt cô, anh chưa từng nhìn rõ, mỗi khi ký ức muốn hiện lên thì chỉ toàn tiếng mưa và mùi gừng nồng trong bát cháo. Lúc ấy anh tìm khắp nơi, không có ai nhận là người cứu mình, chỉ có một ký ức rời rạc và chiếc vòng này là bằng chứng duy nhất. Sau đó, khi gặp Tô Nhược Lam trong một buổi tiệc do cha mẹ hai bên sắp xếp, cô gái ấy diện váy trắng, cười nhẹ nhàng, ánh mắt ướt như nước mùa thu. Anh không biết vì sao mình lại tin cô chính là người đó, có lẽ bởi khi nhìn vào đôi mắt ấy, anh nghĩ mình thấy lại được cảm giác quen thuộc trong cơn mê năm đó, và anh đã quyết định
Chỉ có cô mới là mảnh ghép còn thiếu, anh dành 3 năm theo đuổi, chưa từng nghi ngờ. Cho đến hôm nay, anh siết chặt chiếc vòng, ánh mắt hiện lên một tia sắc bén, rồi mở ngăn kéo, lấy ra một xấp tài liệu, là bản ghi chép hồ sơ của cả hai chị em Tô gia. Lúc trước anh không quan tâm đến Tô Khả Vi nên chưa từng xem kỹ, nhưng giờ khi đọc lại, anh mới phát hiện vài chi tiết lệch lạc. Ngày tháng sống ở khu trọ phía nam thành phố, trùng khớp với nơi anh từng được cứu. Thời điểm cô nghỉ học nửa năm vì bị bệnh cũng đúng khoảng thời gian anh mất tích và được cứu. Và đặc biệt, trong danh sách đồ vật cá nhân cô nộp cho trường, có ghi chú, mặt dây đá lam, tự chế. Tim anh khựng lại. Lần đầu tiên, một sự thật như lưỡi dao rạch thẳng vào mọi niềm tin đã từng đặt sai chỗ. Sáng hôm sau, trời tạnh mưa, anh gọi trợ lý riêng, tôi cần toàn bộ camera hành lang khách sạn ngày cưới. Trước giờ làm lễ 3 tiếng, trợ lý thoáng sửng sốt, nhưng vẫn gật đầu. 1 tiếng sau, anh nhận được bản ghi cắt. Đoạn phim mở ra cho thấy rõ, người mặc váy cưới đi vào phòng thay đồ ban đầu, không phải Khả Vi, mà là Tô Nhược Lam. Nhưng sau đó, 3 nhân viên phục vụ lạ mặt xuất hiện, chụp khăn trùm lên đầu cô ta và đưa đi mất. Camera không ghi rõ biển số xe, nhưng điều kỳ lạ là vài phút sau, Khả Vi xuất hiện, trên tay vẫn còn vết đỏ như mới bị trói. Anh siết chặt nắm tay, trái tim đập loạn, thì ra, cô đã bị đưa ra ngoài, nhưng bằng cách nào đó lại quay trở lại lễ cưới, trong khi chính người đáng lẽ thành cô dâu thì biến mất hoàn toàn. Nếu cô có thể trốn khỏi một kế hoạch bắt cóc trong ngày trọng đại, thì cô không hề yếu đuối như anh tưởng. Mà ngược lại, cô còn mạnh mẽ hơn bất kỳ ai. Buổi tối hôm đó, anh trở về biệt thự, thấy cô đang ở trong vườn nhỏ phía sau, tay đặt lên đài phun nước, ánh mắt mơ màng nhìn ra khoảng trời vừa dứt mưa. Anh bước tới, không lên tiếng, chỉ đứng cạnh vài giây rồi khẽ hỏi, cô có từng đến khu trọ phường Phúc Minh 10 năm trước không? Cô quay sang anh, mắt chớp nhẹ như sóng gợn, có. Em từng sống ở đó suốt 2 năm. Anh gật nhẹ, ngón tay trong túi áo siết chặt. Một khoảng im lặng dằng dặc, rồi anh chậm rãi mở miệng, tôi đã từng bị bắt cóc. Năm 17 tuổi. Sau 3 ngày, tôi tỉnh lại ở khu nhà trọ đó, trong tay cầm một chiếc vòng đá. Và cô biết không, nó giống hệt thứ tôi vừa tìm thấy trong hồ sơ cá nhân của cô. Cô lặng người, mắt khẽ dao động, rồi nhìn anh thật sâu. Vậy, cuối cùng anh cũng nhớ lại rồi sao? Anh gật đầu. Lần đầu tiên sau rất lâu, họ nhìn nhau không bằng ánh mắt đề phòng hay thù địch, mà là ánh nhìn đang tìm lại những mảnh vỡ đã mất trong trí nhớ. Nhưng khoảnh khắc yên bình ấy chưa kéo dài được bao lâu, thì điện thoại anh reo, trợ lý gấp gáp báo, tổng tài, có chuyện rồi. Cô Tô Nhược Lam, hình như vừa đăng thông báo trên mạng xã hội, cô ấy bị bắt ép rời khỏi lễ cưới, và bây giờ đang mang thai con của ngài. Lục Trạm Thâm siết điện thoại, mặt lạnh như băng. Khả Vi nghe rõ từng chữ, nhưng ánh mắt cô không còn hoảng sợ nữa, chỉ nhàn nhạt hỏi, anh định tin cô ta sao? Trạm Thâm nhìn cô rất lâu, rồi lắc đầu, không, tôi sẽ điều tra. Nhưng nếu đứa bé đó không phải của tôi, thì trò chơi này, tôi sẽ kết thúc bằng cách của mình. Cô không cười, chỉ lặng lẽ đáp, em sẽ chờ. Trận bão ký ức cuối cùng cũng trỗi dậy. Và những vết sẹo tưởng đã lành, đang rỉ máu một lần nữa. 3 giờ chiều, hashtag Tô Nhược Lam mang thai con của tổng tài Lục Thị leo thẳng lên top, một trending Weibo, chỉ sau chưa đầy nửa giờ được đăng tải, hàng ngàn lượt chia sẻ, hàng chục ngàn bình luận nổ ra. Ai cũng bàn tán xôn xao về bức ảnh mờ nhòe chụp một tờ siêu âm cùng dòng caption đầy ẩn ý, đã từng có một giấc mộng màu trắng, nhưng bị cướp bởi một lớp voan không thuộc về tôi. Tôi không tiếc, chỉ tiếc người ấy giờ chẳng còn nhớ ai là người từng đặt tính mạng vì anh. Không cần ghi tên, cũng không cần tác ai, giới truyền thông như hổ đói lập tức xâu xé. Người trong giới không ai lạ gì mối tình mấy năm giữa Lục Trạm Thâm và Tô Nhược Lam, từng gây xôn xao trước đó, và hơn hết, cô gái đó chính là chị ruột của người đang là Lục phu nhân hiện tại. Tin đồn có thai, cộng thêm việc bị tráo thân phận trong lễ cưới khiến mọi lời bàn tán dồn hết về phía Tô Khả Vi,
người bỗng dưng từ em gái nuôi mờ nhạt trở thành nhân vật bị cả mạng xã hội chĩa mũi dùi. Trong khi đó, tại văn phòng tầng 39 của trụ sở Lục Thị, Lục Trạm Thâm đứng im trước màn hình máy tính chiếu lại bài đăng, sắc mặt không đổi nhưng ánh mắt sắc như dao cạo. Trợ lý tiểu từ run run báo cáo, đã xác minh, đúng là tài khoản chính chủ của Tô Nhược Lam, bức ảnh siêu âm là thật, nhưng thông tin trên hình bị cố tình làm mờ tên bệnh viện. Trạm Thâm siết tay, giọng trầm như sấm rội, chuẩn bị xe. Đến phòng khám riêng nơi tôi từng đưa Nhược Lam đi kiểm tra sức khỏe. Trợ lý lập tức gật đầu. Chưa đầy nửa tiếng sau, xe anh dừng lại tại một phòng khám tư nổi tiếng bảo mật. Bác sĩ trưởng trực tiếp ra đón. Tổng tài Lục, ngài muốn xác minh điều gì? Hồ sơ khám thai của Tô Nhược Lam. Tôi cần biết cha đứa bé có phải là tôi không? Vị bác sĩ thoáng khựng lại, rồi khẽ lắc đầu. Thưa ngài, về mặt y học, để xác định cha đứa trẻ cần phải có mẫu DNA so sánh. Nhưng, theo tôi được biết, lần cuối cô ấy đến khám ở đây, cách đây 5 tuần, và thời điểm mang thai đã được 4 đến 5 tuần. Tức là khoảng thời gian trước lễ cưới ít nhất 1 tháng. Trạm Thâm nhíu mày, cô ấy có đến cùng ai không? Bác sĩ im lặng một lúc rồi nói khẽ, một người đàn ông, không rõ thân phận, dùng tên giả. Nhưng tôi nhớ rõ, hắn có hình xăm sau cổ tay trái. Tim Trạm Thâm khựng lại. Đó là chi tiết không thể nhầm, bởi hình xăm đó trùng với mô tả của một người, Tần Duy, trợ lý cũ của anh, từng bị sa thải vì tiết lộ hợp đồng nội bộ cho bên đối thủ. Anh lập tức rút điện thoại, gọi cho tiểu từ, điều tra toàn bộ hành trình của Tần Duy trong vòng 3 tháng qua. Mọi cuộc gặp, mọi giao dịch ngân hàng, đặc biệt là ngày sát lễ cưới. Cúp máy, anh quay về xe, trên đường đi nhận được email từ một nguồn nặc danh, tiêu đề chỉ vỏn vẹn 4 chữ, không phải con anh. Mở ra là một file âm thanh, tiếng nói đàn ông vang lên, méo mó, nhưng nghe rõ từng chữ. Lam, đừng sợ. Cứ nói với hắn là con của hắn. Lục Trạm Thâm sẽ không dám điều tra. Hắn vẫn còn nợ em quá nhiều. Ngón tay Trạm Thâm siết chặt điện thoại, xương khớp kêu răng rắc, sự phẫn nộ tràn đến, nhưng bị anh đè nén bằng một vẻ ngoài lạnh tanh như băng đá. Về đến biệt thự, anh thấy Khả Vi đang ngồi ở phòng khách, trên tay là một tập hồ sơ, cô đã biết chuyện. Anh không nói gì, chỉ đưa điện thoại ra cho cô nghe file ghi âm. Cô nghe xong, đôi môi mím lại, nhưng không hề tỏ ra bất ngờ. Em biết ngay cô ta sẽ dùng đứa bé để xoay chuyển tình thế, nhưng không nghĩ lại dùng đến mức độ này. Anh gật đầu, tôi sẽ không để cô bị kéo vào chuyện này. Một lần là đủ rồi. Lần đầu tiên, giọng anh có một chút gì đó giống như áy náy. Khả Vi nhìn anh thật lâu, rồi khẽ hỏi, anh định làm gì? Tôi sẽ vạch trần sự thật, nhưng tôi cần cô giữ im lặng vài ngày. Tuyệt đối không trả lời báo chí, không phản ứng lại. Cứ để cô ta tưởng mọi thứ đang theo kế hoạch. Cô khẽ gật đầu, em tin anh. Lời nói nhẹ tênh như gió, nhưng trong lòng anh lại khựng lại. Từ bao giờ, ánh mắt cô không còn né tránh. Từ bao giờ, anh bắt đầu thấy an tâm khi cô nhìn thẳng vào mình như vậy. Ngày hôm sau, truyền thông chính thống đồng loạt đưa tin, Lục Thị từ chối bình luận về tin đồn liên quan đến đời tư tổng tài. Lục phu nhân hiện tại không có bất cứ phát ngôn nào. Sự im lặng của Khả Vi khiến truyền thông bức bối, các bài viết công kích cô bắt đầu nổ ra, em gái nuôi giật chồng, tiểu tam hợp pháp, người thay thế cháu dâu, tất cả như muốn vùi cô xuống tận cùng, nhưng cô vẫn điềm tĩnh, vẫn ăn sáng một mình trong khu vườn yên tĩnh, vẫn đọc sách như chưa từng có gì xảy ra. Và chính sự bình tĩnh ấy khiến Trạm Thâm bắt đầu nghi ngờ, rốt cuộc người phụ nữ này còn đang che giấu bao nhiêu điều. Tối hôm đó, trong phòng làm việc, Trạm Thâm nhận được báo cáo từ tiểu từ, Tần Duy đã từng chuyển tiền cho một tài khoản đứng tên người thân của Nhược Lam, nhưng quan trọng hơn, hắn từng ra nước ngoài 2 tuần, và trùng khớp với khoảng thời gian Nhược Lam cũng du lịch dưỡng sức theo lời truyền thông. Tôi có được một đoạn camera giám sát tại Bệnh viện Quốc tế Toronto. Cặp đôi đến khám thai là Tần Duy và Tô Nhược Lam. Trạm Thâm bật video, trong đó là hình ảnh Nhược Lam che mặt bằng kính râm, tay ôm bụng, còn Tần Duy thì dìu cô vào phòng khám.
Cả hai thân mật, không hề e ngại. Anh tắt màn hình, mắt trầm như biển sâu. Sáng sớm hôm sau, anh gọi luật sư, chuẩn bị thủ tục xét nghiệm DNA sơ sinh trước sinh. Tôi sẽ buộc cô ta công khai. Luật sư gật đầu, và trong ngày hôm đó, thông cáo báo chí được Lục Thị đăng công khai trên trang chính thức. Tập đoàn Lục Thị không can thiệp đời tư, nhưng đồng thời sẽ bảo vệ danh dự cho những người liên quan đến tổng tài và Lục phu nhân hiện tại. Những thông tin sai sự thật sẽ bị khởi kiện. Về đứa trẻ được nhắc tới trong tin đồn, nếu thật sự có, tổng tài sẵn sàng hợp tác xét nghiệm tiền sản công khai để xác minh quan hệ. Thông tin vừa ra, mạng xã hội chấn động lần nữa. Tô Nhược Lam không ngờ rằng Trạm Thâm lại dám phản công nhanh đến vậy, ép cô phải đối mặt với sự thật. Cô lập tức livestream giải thích, tôi không muốn gây rối, tôi chỉ muốn làm mẹ. Nhưng nếu người đó đã không còn thương tôi chấp nhận nuôi con một mình. Nhưng từng ánh mắt, từng lời nói của cô đều run rẩy, bởi cô biết chỉ cần xét nghiệm, tất cả sẽ sụp đổ. Đêm hôm đó, Trạm Thâm trở về nhà, thấy Khả Vi đứng ngoài ban công tầng 2, tay vẫn cầm ly trà nóng. Anh bước tới, nhìn cô nghiêng đầu hỏi, em không giận. Cô khẽ lắc đầu, giận không khiến em mạnh hơn, chỉ khiến em đau hơn. Anh đứng im, rồi buột miệng, nếu năm đó, anh không nhận nhầm người. Nếu anh nhớ ra người con gái năm ấy là em sẽ làm gì? Cô khẽ cười, không quay lại, em sẽ không để anh phải sống trong nghi ngờ. Nhưng nếu anh chọn sai người một lần nữa, em cũng sẽ không tha thứ cho chính mình. Anh nhìn cô rất lâu, trong mắt có điều gì đó trực vỡ tung, nhưng rồi anh chỉ khẽ nói, lần này, anh sẽ không sai nữa. Câu nói rơi xuống như một lời hứa, vừa nhẹ như mưa, vừa nặng như số phận. 10 giờ sáng, phòng họp kín của Bệnh viện Quốc tế Tân Thành im lặng như hầm mộ. Trên bàn họp chỉ có một phong bì màu trắng, niêm phong đỏ với dòng chữ tuyệt mật, kết quả xét nghiệm DNA tiền sản in rõ nét. Lục Trạm Thâm ngồi ghế chủ tọa, ánh mắt sắc lạnh, ánh đèn mờ phản chiếu lên vệt sáng trong đôi mắt đen sâu như vực. Đối diện là Tô Nhược Lam, sắc mặt trắng bệch, gương mặt không còn vẻ thanh nhã thường thấy, mà thay vào đó là sự lo âu không thể che giấu. Phía tay phải là luật sư riêng của Lục Thị cùng bác sĩ trưởng khoa sản. Không có truyền thông, không có người ngoài. Đây là cuộc đối chất kín, nhưng hệ quả của nó sẽ khiến toàn bộ giới tài chính rung chuyển. Luật sư lên tiếng trước, căn cứ vào đơn đề nghị xét nghiệm huyết thống tiền sản của tổng tài Lục Thị. Hôm nay chúng tôi công bố kết quả chính thức để khép lại mọi đồn đoán ảnh hưởng đến danh dự hai bên. Ông đẩy phong bì đến trước mặt Trạm Thâm. Anh mở ra, rút tờ giấy dày, quét mắt nhìn xuống hàng cuối cùng, nơi bác sĩ đã bôi đỏ dòng kết luận khả năng huyết thống giữa mẫu A, Lục Trạm Thâm, và mẫu thai nhi không có quan hệ huyết thống. Anh không biểu lộ cảm xúc gì, chỉ đặt lại tờ giấy xuống mặt bàn, ánh mắt chuyển sang Tô Nhược Lam. Cô ta ngồi chết lặng, gương mặt trắng bệch gần như mất máu, môi run run nhưng không nói được lời nào. Một lúc lâu sau mới bật thốt, không thể nào, chắc chắn có nhầm lẫn, phải có sai sót gì đó. Bác sĩ bình thản đáp, chúng tôi đã xét nghiệm 2 lần. Có đối chiếu bằng 2 mẫu gen độc lập. Kết luận là không thể nhầm. Luật sư nhìn Trạm Thâm, hỏi nhỏ, ngài có yêu cầu xử lý pháp lý không? Anh khoát tay, giọng lạnh đến đáng sợ, chưa cần. Rồi anh đứng dậy, ánh mắt quét qua người phụ nữ đã từng được anh gọi là tình đầu suốt 3 năm. Cô nên biết, tôi ghét nhất là bị lợi dụng. Một lần vì quá khứ, tôi đã tha. Nhưng lần này, cô đã đụng đến danh dự của cả Lục gia. Tôi sẽ không để yên. Nói rồi anh quay lưng, sải bước rời khỏi phòng, để lại Nhược Lam sụp người bên bàn. Nước mắt không kìm được mà tuôn rơi. Nhưng đó không phải là nước mắt hối hận, mà là của kẻ nhận ra mình đã mất đi quân cờ quan trọng nhất trong ván cờ quyền lực. Bởi cô biết rõ, Lục Trạm Thâm khi đã buông tay, thì chính là người không bao giờ quay lại nữa. Cùng lúc đó, ở biệt thự Lục Thị, Tô Khả Vi đang tưới cây trong vườn, tay cầm bình nước nhẹ nhàng như không hề biết sóng gió ngoài kia đang chuyển động về phía mình. Một lúc sau, cô nhận được cuộc gọi nội bộ từ quản gia, phu nhân, tổng tài sắp về.
Ngài dặn cô đợi tại thư phòng. Cô thoáng bất ngờ, lau tay rồi lên thẳng tầng 2. Cánh cửa thư phòng bật mở, Lục Trạm Thâm đã ngồi sẵn bên trong, vẫn bộ vest thẳng nếp, tay đặt hờ lên bàn, nhưng ánh mắt không còn cứng lạnh như thường ngày. Khi cô bước vào, anh ngẩng đầu, nhìn cô thật lâu mới nói, kết quả xét nghiệm đã có. Cô không phản ứng, chỉ gật đầu, em đoán được rồi. Anh đứng dậy, bước tới gần, lần đầu tiên trong suốt thời gian chung sống, anh chủ động nắm lấy tay cô, siết chặt như sợ nếu không kịp, thứ gì đó quan trọng sẽ biến mất là anh sai. Không phải một lần, mà là rất nhiều lần. Cô ngước nhìn anh, giọng trầm, em chưa từng cần lời xin lỗi. Em chỉ muốn biết từ bây giờ anh sẽ làm gì. Anh nhìn sâu vào mắt cô, khẽ đáp, từ hôm nay, em là vợ hợp pháp, hợp tình và duy nhất của anh, cả trên danh nghĩa và trước thiên hạ. Còn cô ta, anh dừng lại, đôi mắt trở nên lạnh băng, sẽ phải rời khỏi tất cả danh tiếng, tài chính và những gì cô ta tưởng là quyền lực. Cô khẽ rút tay ra khỏi tay anh, ánh mắt sáng nhưng bình tĩnh, vậy bắt đầu từ đâu? Từ em, hay từ sự thật của 10 năm trước? Anh không né tránh, gật nhẹ, từ ký ức. Và từ người con gái 17 tuổi năm đó đã liều mạng cứu anh. Cô không nói gì, chỉ quay lưng đi ra phía cửa. Trước khi bước ra khỏi phòng, cô dừng lại, nói không quay đầu, nếu anh thật sự nhớ lại mọi thứ. Hãy nói với em, điều đầu tiên em từng hát cho anh nghe là gì? Cánh cửa đóng lại, để lại anh trong bóng chiều nhạt nhòa, nơi trái tim anh lần đầu tiên không còn bị xâu xé bởi giả dối, mà là bởi ký ức chưa từng được gọi tên. Cùng thời điểm, truyền thông bùng nổ khi một nguồn tin nội bộ rò rỉ bản kết luận xét nghiệm DNA, cư dân mạng dậy sóng, hashtag thăng toanh ước làm noi đòi, thăng tông tai fan kích, thăng lúc phun hàn danh Trinh Ngon Thuân lần lượt leo top. Tô Nhược Lam bị nhấn chìm trong làn sóng tẩy chay, hợp đồng quảng cáo bị hủy, thương hiệu thời trang mang tên, cô bị các nhà đầu tư đồng loạt rút vốn. Trong vòng 48 giờ, mọi thứ cô từng dày công gây dựng sụp đổ như lâu đài cát giữa bão. Nhưng điều khiến cô tuyệt vọng nhất không phải là mất đi hào quang, mà là mất đi cơ hội quay về bên cạnh người đàn ông cô từng tưởng là của mình. Tối hôm đó, khi cô đến trước cổng biệt thự Lục Thị, bị chặn bởi hai vệ sĩ, cô gào lên, em muốn gặp Trạm Thâm, em có chuyện cần nói. Nhưng câu trả lời chỉ là giọng lạnh lẽo từ phía trong vọng ra. Tổng tài nói, từ hôm nay, cô không còn liên quan gì đến nơi này. Cô sững người, bàn tay run run bám lấy hàng rào sắt, nước mắt lăn dài, giọng nghẹn ngào, Trạm Thâm, em sai rồi. Em thật sự sai rồi, nhưng em chưa bao giờ ngừng yêu anh. Câu nói chìm vào đêm tối, không ai đáp lại. Đó là lần đầu tiên cô nhận ra có những sai lầm, trả giá là mất luôn cả phần đời còn lại. Một tuần sau khi bản xét nghiệm máu được công khai, truyền thông dần chuyển hướng từ chỉ trích sang thông cảm cho người vợ hợp pháp bị vu oan, Tô Khả Vi. Tên cô xuất hiện trên các bài viết với những dòng tiêu đề như vợ tổng tài, từ cái bóng của chị gái đến người phụ nữ, khiến cả Lục Thị ngẩng cao đầu, hay Tô Khả Vi, người phụ nữ bình tĩnh nhất giữa bão truyền thông, và cách cô giữ vững lòng kiêu hãnh trước scandal lớn nhất ngành tài chính năm nay. Dư luận bắt đầu đặt câu hỏi, rốt cuộc người phụ nữ này là ai? Vì sao cô có thể giữ được lý trí, sự điềm đạm và tự trọng đến như vậy giữa một cuộc hôn nhân tưởng chừng chỉ là giao dịch? Nhưng trong chính nội bộ biệt thự Lục Thị, những câu hỏi ấy lại vang lên theo một âm điệu khác, đến từ chính người đàn ông luôn cho rằng mình là người nắm quyền chủ động. Lục Trạm Thâm ngồi trước bàn làm việc, tay cầm tách cà phê, nhưng mắt lại dừng trên bức ảnh vừa được gửi từ trợ lý. Hình ảnh Khả Vi ngồi ở ban công phòng đọc sách, gió thổi nhẹ qua mái tóc cô, tạo nên một đường cong uốn lượn tinh tế như vẽ. Cô không biết mình đang bị chụp, nên ánh mắt vẫn bình thản, nét mặt thản nhiên, như thể ngoài kia chưa từng có bão tố nào chạm được đến trái tim cô. Anh đặt tách xuống, mắt trầm đi, nhớ lại đêm hôm qua, lần đầu tiên, anh chủ động ngồi xuống đối diện cô trong phòng ăn, nói, ngày mai có tiệc ra mắt sản phẩm mới của tập đoàn. Tôi muốn em đi cùng. Cô thoáng sững người, không vì lời mời, mà vì cách anh gọi. Không còn là cô, mà là em.
Khả Vi không trả lời ngay, chỉ lặng lẽ gắp thêm một miếng salad, rồi từ tốn đáp, nếu đây là yêu cầu công việc, em sẽ tuân theo. Nếu là vì anh, em cần thêm thời gian. Anh nhìn cô không chớp mắt, rất lâu sau mới nhẹ giọng, là cả hai. Tiệc ra mắt tổ chức tại khách sạn Royal, nơi từng là nơi chuẩn bị cho lễ cưới của hai người. Chỉ là lần đó, không ai nghĩ cô sẽ là nhân vật chính bước ra dưới ánh đèn. Nhưng hôm nay, mọi thứ đã khác. Khi cánh cửa thang máy mở ra, toàn bộ tầng trệt như lặng đi vài giây. Tô Khả Vi khoác trên mình bộ váy dạ hội màu ngà, lưng trần, cổ tay đeo chiếc vòng đá lam, chính là món quà mà năm xưa anh từng giữ gìn như báu vật. Cô bước cạnh anh, tay anh đặt nhẹ lên eo cô, không phải diễn, không phải bắt buộc, mà là chủ động. Ống kính máy ảnh lia liên tục, phóng viên đứng sẵn hai bên đường đỏ lập tức chen nhau đưa mic. Tổng tài Lục, ngài có thể xác nhận Tô phu nhân chính là người sẽ đồng hành cùng ngài từ nay trở đi. Anh không dừng bước, chỉ nghiêng đầu nhìn cô rồi trả lời trước mặt toàn bộ truyền thông, từ đầu đến cuối, cô ấy luôn là người duy nhất. Một câu nói khiến cả hội trường bùng nổ. Nhưng trái tim cô lại chỉ khẽ rung lên, không phải vì câu nói ấy, mà vì ánh mắt anh khi nói, chân thành, không còn ngạo mạn, không còn che giấu. Và điều đó khiến cô sợ hơn cả những lời dối trá năm xưa, sợ rằng mình sẽ lại mềm lòng. Buổi tiệc kết thúc lúc 11 giờ đêm, trên đường trở về biệt thự, anh đột nhiên giảm ga, cho xe chạy chậm lại giữa đoạn đường lặng gió. Khả Vi, anh gọi tên cô lần đầu tiên mà không kèm họ. Cô quay sang anh, mắt ánh lên ngạc nhiên. Lúc chúng ta kết hôn, anh đã nói rõ, chỉ là giao dịch. Em cần một thân phận đủ mạnh để thoát khỏi sự lệ thuộc của nhà họ Tô. Anh cần một cô dâu thế thân để giải quyết khủng hoảng truyền thông khi Nhược Lam biến mất. Cô gật nhẹ, em nhớ. Anh nhìn thẳng vào mắt cô, nhưng hôm nay, anh muốn hỏi, nếu bây giờ, anh nói, anh không muốn coi đây là giao dịch nữa, em có tin không? Tim cô khựng lại, ngón tay siết nhẹ vào vạt váy, cô không trả lời, chỉ nhìn về phía trước, giọng nhẹ như gió. Vậy anh cần xác định rõ, điều anh muốn bây giờ là gì? Là chuộc lỗi, là trách nhiệm, hay là một thứ tình cảm chưa kịp gọi tên? Anh im lặng rất lâu. Rồi xe dừng trước cổng, cô mở cửa bước xuống, không quay đầu lại. Nếu một ngày anh có câu trả lời, hãy nói với em. Nhưng đừng dùng ánh mắt ấy để khiến em chờ thêm nữa. 3 ngày sau, truyền thông vẫn còn râm ran dư âm của buổi tiệc. Và Tô Khả Vi bỗng chốc trở thành hình mẫu phụ nữ lý trí, thông minh, sang trọng, được hàng loạt thương hiệu mời hợp tác, nhưng cô đều từ chối. Cô không cần danh tiếng, càng không cần thứ ánh hào quang đến từ sự thương hại. Trạm Thâm hiểu điều đó, và anh cũng hiểu, cô đang chờ anh thay đổi, không phải bằng lời nói, mà bằng hành động. Buổi sáng hôm đó, anh cho người gửi đến phòng cô một chiếc hộp. Bên trong là giấy hủy hợp đồng hôn nhân đã ký từ đầu, bản thỏa thuận giao dịch hôn nhân. Dưới đó là một tờ giấy mới, giấy đăng ký kết hôn mới hoàn toàn, chỉ có chữ ký của anh. Và một dòng duy nhất, nếu em sẵn lòng, hãy ký. Lần này, không có điều kiện, không có ràng buộc, chỉ là anh và em. Khả Vi cầm tờ giấy, mắt khẽ dao động. Nhưng rồi cô gấp lại, cất vào ngăn kéo, không ký, cũng không xé. Đó là cách cô giữ lại cơ hội, nhưng cũng là cách nhắc anh rằng tình yêu không phải là thứ có thể đo bằng điều kiện hay chữ ký. Buổi tối, khi anh trở về, thấy cô đang ngồi giữa phòng khách, bật nhạc nhẹ, ly rượu vang trên tay chỉ mới uống một ngụm. Cô quay sang anh, nở nụ cười dịu dàng nhưng sắc sảo. Lục Trạm Thâm, nếu có một ngày em rời đi, anh sẽ giữ lại vì em, hay vì danh phận? Anh không trả lời, chỉ bước tới, ngồi xuống cạnh cô, khẽ nắm lấy tay. Anh chưa từng giữ ai vì danh phận. Nhưng nếu em muốn biết trái tim anh thật sự muốn gì, hãy cho anh thêm một cơ hội. Cô rút tay ra, khẽ đặt lên ngực anh. Vậy từ nay đến lúc anh tìm được câu trả lời, trái tim này, em sẽ không chạm vào. Sáng sớm, mặt trời chưa kịp nhô lên khỏi dặng núi phía xa, biệt thự Lục Thị đã vang tiếng cắt tỉa cây cối trong vườn. Khả Vi đứng bên khung cửa sổ tầng 2, tay cầm ly trà thảo mộc,
Ánh mắt nhìn xuống người đàn ông đang cẩn thận dùng kéo tỉa những cành hồng mà cô từng nói muốn trồng vào mùa trước. Lục Trạm Thâm mặc sơ mi sắn tay, không đeo đồng hồ, không mang găng tay, từng động tác đều cẩn trọng như thể đang chăm chút một thứ quý giá. Cô khẽ nhíu mày. Đây không phải là hình ảnh của một tổng tài lạnh lùng cấm dục, cũng không giống người từng tuyên bố chúng ta chỉ là một giao dịch. Đây là hình ảnh của một người đàn ông đang cố gắng bước vào thế giới nội tâm của một người phụ nữ đã từng bị tổn thương. 4 ngày trước, anh đưa cô bản đăng ký kết hôn mới. Không điều kiện, không ràng buộc, cũng không ép buộc. Nhưng cô chưa ký. Không phải vì không muốn, mà vì cô cần biết anh sẽ làm gì khi không còn bất kỳ quyền lợi nào ràng buộc anh bên cô. Và hôm nay, cô bắt đầu thấy câu trả lời. Buổi chiều, trợ lý riêng Tiểu Từ đến tìm cô. Phu nhân, tổng tài nhờ tôi chuyển lời, nếu cô rảnh mời cô đến phòng sách tầng 3. Có một buổi chia sẻ sách giữa anh ấy và cô. Cô nghiêng đầu, chia sẻ sách. Vâng. Tổng tài nói muốn nghe cô nói về cuốn tiểu thuyết mà cô từng nhắc, Người tình không tên trong gió. Trái tim cô khựng lại. Đó là cuốn sách cô đọc năm 18 tuổi, lúc đang trải qua khoảng thời gian khó khăn nhất trong trại trẻ mồ côi, nơi mỗi đêm cô đều đọc vài trang để quên đi tiếng mưa rơi trên mái tôn và những lời cay nghiệt từ bạn cùng phòng. Lúc ấy, chỉ có một người từng lắng nghe cô kể về cuốn sách ấy từ đầu đến cuối, không phải là Lục Trạm Thâm, mà là một người đàn ông tên Trần Duật Khiêm. Cô bước lên tầng 3, mở cửa phòng sách. Trạm Thâm đã ngồi sẵn ở ghế dài, bên tay là bản in cuốn sách cũ kỹ, nét mực đã mờ. Anh ngẩng lên, đôi mắt bình thản nhưng mang theo sự cẩn trọng. Anh đọc rồi. Đến trang 157, nơi nhân vật nữ quyết định rời đi mà không để lại lời nhắn. Cô ngồi xuống đối diện, đặt hai tay lên đùi, hỏi, anh nghĩ vì sao cô ấy rời đi? Anh nhìn cô, chậm rãi trả lời, vì cô ấy biết nếu tiếp tục chờ một người không bao giờ dám gọi tên tình cảm của mình, thì người đau nhất sẽ không phải là cô, mà là chính tình yêu ấy. Cô nhìn anh, mắt hơi nhòe nước, nhưng vẫn mỉm cười. Vậy nếu người đó quay lại và nói cho tôi một cơ hội, cô ấy có nên tin không? Anh đáp mà không ngần ngừ, còn yêu là còn có thể tha thứ. Nhưng để yêu lại từ đầu, không chỉ cần dũng khí của người đó, mà cần cả sự can đảm của chính cô. Cả hai im lặng rất lâu. Rồi anh hỏi khẽ, em có còn yêu anh không? Cô đáp không do dự, có. Nhưng em không còn là người chỉ biết yêu nữa. Lời nói rơi xuống như nhát dao, không để lại vết máu, nhưng sắc bén đến tận xương tủy. Anh gật đầu. Trong lòng dâng lên một thứ cảm giác không tên, vừa là hy vọng, vừa là bất an. Ngày hôm sau, cô nhận được một lời mời đặc biệt từ Viện Triển lãm Mỹ thuật Quốc gia. Triển lãm cá nhân của một nghệ sĩ vừa trở về sau 10 năm sống và học tại Pháp. Tên anh là Trần Duật Khiêm. Lá thư viết tay đính kèm, nếu em còn nhớ một buổi chiều mùa đông, nơi trại trẻ nhỏ năm đó, người từng lắng nghe em khóc trong im lặng vẫn luôn ở đây. Lần này, anh không muốn chỉ đứng sau lưng em nữa. Tay cô khựng lại, tim đập lệch một nhịp. Cô biết anh sẽ trở về, nhưng không nghĩ lại đúng vào lúc mọi thứ đang trở nên mông lung nhất. Buổi triển lãm diễn ra vào chiều thứ 6, cô không nói với ai, lặng lẽ đến. Không phải vì giấu, mà vì sợ một sự trùng hợp nào đó sẽ khiến lòng cô dao động. Nhưng đến nơi, cô không hề biết Lục Trạm Thâm đã biết từ trước. Anh đứng trong xe từ xa, nhìn thấy cô mặc váy dài màu be, tóc búi cao, gương mặt thoáng nét bối rối khi bước vào triển lãm trưng bày tranh của người đàn ông kia. Một góc trong triển lãm là bức vẽ màu nước mang tên Bóng dáng nhìn nghiêng trong buổi chiều đầu tiên của tự do, hình ảnh một cô gái nhỏ, ngồi đọc sách giữa trại trẻ, mái tóc bay nhẹ trong gió, ánh mắt trong tranh là ánh mắt của Khả Vi. Không thể nhầm. Trạm Thâm khẽ siết tay. Lần đầu tiên trong đời, anh cảm nhận rõ một thứ gì đó rất bản năng, ghen. Một cảm giác không lý trí, không kiểm soát, không tính toán. Đơn giản là không thể chấp nhận người phụ nữ của mình từng là ánh sáng trong đôi mắt của người khác. Buổi tối hôm đó, khi cô trở về, anh đang đợi sẵn nơi cầu thang. Không cãi vã, không chất vấn,
Chỉ một câu hỏi, anh ta là gì của em? Cô nhìn anh, đôi mắt vẫn trong suốt như ngày đầu, là người từng khiến em không từ bỏ hy vọng. Nhưng không phải là người em yêu hiện tại. Anh gật đầu, giọng chậm rãi, gần như thì thầm, vậy từ nay, hãy để anh là người đó. Cô không trả lời, chỉ bước lên bậc thang, đến khi ngang mặt anh, dừng lại, cúi đầu xuống, ghé sát tai anh thì thầm, anh vẫn còn cơ hội, nhưng đừng chỉ đứng nhìn. Thời tiết cuối tuần trở lạnh bất thường, gió đầu đông thổi qua khu phố cổ phía tây thành phố, tạo nên những âm thanh xào xạc như lời thì thầm của quá khứ. Bên trong quán cà phê mang phong cách châu Âu cổ điển, Tô Khả Vi ngồi đối diện Trần Duật Khiêm, ánh sáng ấm áp từ chùm đèn trên cao đổ xuống, làm nổi bật đường nét trầm tĩnh của người đàn ông đã sống 10 năm giữa Paris, đôi mắt sâu, sống mũi thẳng, đôi môi không còn nụ cười vô lo như năm 18 tuổi, thay vào đó là sự từng trải, ẩn nhẫn và ánh nhìn, khiến người đối diện khó lòng dứt ra được. Duật Khiêm rót thêm trà vào ly cô, giọng trầm và chậm, anh không ngạc nhiên khi em đến. Anh chỉ không chắc liệu em có còn nhớ anh là ai. Cô khẽ mỉm cười, người duy nhất từng cõng em suốt 3 cây số dưới mưa mà không hề nói mệt, em sẽ không quên. Anh nhìn cô, ánh mắt dịu lại, vậy thì cho anh ích kỷ một lần, hôm nay, anh không muốn nhắc chuyện xưa nữa. Anh muốn nói về tương lai, về việc nếu anh đưa tay ra, em có nắm lấy không? Cô siết nhẹ chiếc ly trên tay, tim như bị bóp chặt, nhưng ánh mắt vẫn bình tĩnh. Duật Khiêm, anh đến quá đúng lúc. Đúng vào lúc em vừa bắt đầu học cách buông bỏ. Buông bỏ ai? Anh hỏi. Cô không trả lời ngay, chỉ nhìn ra ô cửa kính, nơi những chiếc lá đỏ đang bay nghiêng theo gió, rồi nhẹ giọng, người đàn ông đã từng không tin em, nhưng giờ đang cố gắng từng chút để sửa lại mọi thứ. Anh ấy không hoàn hảo, nhưng lần đầu tiên, anh ấy nhìn em không phải như một vai diễn thay thế. Duật Khiêm ngẩng đầu, ánh mắt chợt tối lại. Em yêu anh ta. Em đang học cách yêu lại. Câu trả lời khiến khoảng không giữa hai người trở nên đặc quánh. Rồi anh cười buồn, vậy thì anh đến muộn thật rồi. Nhưng anh sẽ không rút lui. Vì anh nợ em một lần lựa chọn mà năm đó em không có. Cánh cửa quán cà phê chợt bật mở, tiếng chuông leng keng quen thuộc vang lên, khiến cả hai ngẩng đầu. Người bước vào là Lục Trạm Thâm, áo măng tô dài màu xám cho, ánh mắt trầm ổn như hồ nước mùa đông. Anh không nhìn Duật Khiêm đầu tiên, mà chỉ dừng lại nơi ánh mắt Khả Vi, như để xác định cô có an toàn không. Khi thấy cô gật nhẹ, anh mới quay sang người đàn ông đối diện. Tôi đến đón vợ mình. Giọng anh không lớn, không sắc, nhưng mang theo uy lực khiến cả căn phòng lặng đi. Duật Khiêm không tỏ vẻ gì, chỉ đứng dậy, lịch sự chia tay. Trần Duật Khiêm. Trạm Thâm bắt tay, lực tay hai người đều mạnh, ánh mắt giao nhau như hai lưỡi dao mỏng. Lục Trạm Thâm, chồng hợp pháp của cô ấy. Không khí đóng băng trong một giây. Khả Vi vội lên tiếng, cả hai đều là người em trân trọng, không cần đối đầu nhau vì em. Trạm Thâm vẫn nhìn thẳng vào đối phương, không rút tay vội, nhưng ánh mắt đã dịu hơn. Tôi không đối đầu. Tôi chỉ đến đúng lúc để không lặp lại sai lầm, từng để cô ấy một mình đối diện với mọi thứ. Duật Khiêm khẽ nhếch môi, vậy thì chúc may mắn. Vì nếu tôi là đối thủ, tôi sẽ không nhường. Tôi cũng vậy. Trạm Thâm buông tay, vòng sang bên cạnh, nhẹ nhàng khoác áo choàng lên vai Khả Vi, động tác thuần thục như một thói quen lâu năm. Đi thôi, anh nói, không ra lệnh, mà là ngỏ ý. Cô nhìn anh, rồi quay sang Duật Khiêm, cảm ơn anh đã không quên em. Anh chưa từng quên, nhưng nếu em hạnh phúc, anh sẽ không níu. Lời nói rơi xuống như một lời tiễn biệt, không cần hẹn ngày gặp lại. Trên đường về, xe im lặng, Trạm Thâm không hỏi gì, cũng không biện minh. Đến khi xe dừng trước biệt thự, anh đột ngột lên tiếng, anh biết mình đến muộn. Nhưng anh sẽ không để em phải lựa chọn giữa quá khứ và hiện tại một lần nào nữa. Cô quay sang giọng nhẹ tênh, anh không sợ à? Rằng một ngày nào đó em sẽ quay đầu. Anh siết tay lái, anh sợ. Nhưng càng sợ hơn nếu không làm gì để giữ em lại. Cô nhìn anh rất lâu, rồi chậm rãi nói, nếu anh muốn em chọn, thì chứng minh đi. Chứng minh rằng em không phải là nghĩa vụ.
rằng tình yêu của anh không bắt đầu vì một lỗi lầm. Anh nhìn cô, mắt sâu hút, anh sẽ không nói thêm. Vì lần này, anh muốn để trái tim em tự lên tiếng. Cô bước xuống xe, không nói thêm gì. Nhưng lần đầu tiên, cô không đi thẳng vào nhà, mà đứng chờ anh cùng bước vào. Một tín hiệu nhỏ, nhưng đủ để Trạm Thâm biết anh chưa thua. Đêm hôm đó, khi cô vào phòng làm việc của anh để lấy tài liệu, vô tình thấy một bức vẽ được lồng khung treo trên tường. Là một bức ký họa bằng bút chì, gương mặt nghiêng của cô lúc đang cười, trong lần đầu đi làm tình nguyện ở trại trẻ. Cô sững người. Đó là một bức ảnh chưa từng được công bố, và người duy nhất từng giữ là chính cô. Cô quay đầu, thấy anh đang đứng sau từ lúc nào, ánh mắt không trốn tránh. Anh đã giữ tấm ảnh ấy suốt 7 năm, từ trước cả khi biết em là Khả Vi, từ khi chưa biết tên em là gì. Nhưng ánh mắt em thì không thể lẫn được. Cô run nhẹ, và lần đầu tiên, nước mắt cô rơi mà không phải vì đau, mà vì có ai đó cuối cùng đã thật sự nhìn thấy cô. Tối hôm đó, biệt thự Lục Thị yên ắng một cách kỳ lạ, không tiếng bước chân người giúp việc, không cả âm thanh rè rè từ tivi phòng khách thường trực mở. Trong phòng làm việc, Tô Khả Vi đứng sững trước bức tranh ký họa, nước mắt rơi từ lúc nào không hay, chảy dài theo gò má, không vỡ òa, không gào khóc, mà âm thầm như chính cách cô đã sống suốt bao năm qua. Đằng sau cô, Lục Trạm Thâm đứng lặng, không tiến tới, không an ủi, chỉ để mặc cô khóc. Lần đầu tiên, anh hiểu được cảm giác bất lực khi đối diện với nỗi đau của người mình yêu, nhưng lại chẳng thể chạm vào. Rất lâu sau, cô khẽ hỏi, giọng như gió thổi qua đồng cỏ, anh giữ bức ảnh này bao lâu rồi? 7 năm. Anh đáp, giọng trầm. Tại sao không xé? Vì không thể. Tại sao? Vì trong số tất cả những ký ức anh cố quên, chỉ có ánh mắt trong tấm ảnh này là anh không dám làm mờ. Cô quay lại, đôi mắt ươn ướt, hàng mi run run, nhìn anh rất lâu. Anh từng nói, nếu một ngày em rơi nước mắt vì anh sẽ buông tay. Anh nhìn cô, cười khẽ, anh từng ngốc, tưởng rằng chỉ khi em không khóc mới là em mạnh mẽ. Nhưng giờ anh biết, em khóc là vì em cho anh cơ hội được ở lại bên trong em. Cô nghẹn ngào, bàn tay siết lấy nhau, tim như có ai đó dùng dây cuốn chặt lại. Trạm Thâm tiến lại gần, khẽ lau nước mắt trên má cô, ngón tay chạm vào da thịt mềm mại như sợ vỡ. Lần đầu em khóc vì anh, không phải vì đau, mà vì đã tha thứ. Cô gật khẽ, không nói, chỉ gục đầu vào ngực anh. Không lời, nhưng trong khoảnh khắc đó, trái tim anh đập mạnh, không còn là nỗi sợ mất mát, mà là khát khao gìn giữ, là yêu. Sáng hôm sau, họ cùng nhau ăn sáng trong im lặng, nhưng không còn khoảng cách. Cô ăn nhiều hơn mọi khi, anh gắp thức ăn cho cô mà không cần ai nhắc. Trợ lý bước vào, đưa một tập hồ sơ, tổng tài, bên ngân hàng gửi lại bảng sao kê cũ của tập đoàn Tô Thị. Có một khoản rút tiền bất thường từ 7 năm trước. Trạm Thâm lật ra, nhìn kỹ, chữ ký này là của bà Tô phu nhân, mẹ nuôi của cô ấy. Trợ lý gật, vâng, nhưng khoản tiền này không được hạch toán nội bộ và chuyển sang một quỹ đầu tư tại nước ngoài, hiện đã mất dấu. Khả Vi tái mặt, đặt ly xuống, anh nói là mẹ nuôi em, phải. Và thời điểm rút tiền là đúng sau ngày cha em, Tô Thiên Kỳ, đột ngột qua đời vì tai nạn. Tay cô run lên, không phải vì sợ, mà là vì mảnh ký ức mơ hồ năm đó đột nhiên vỡ ra như kính vỡ dưới chân. Cô nhớ, đêm cha cô qua đời, bà Tô phu nhân không về nhà suốt 24 tiếng, chỉ trở lại khi tang lễ đã xong xuôi. Khi ấy ai cũng nghĩ bà đau buồn, không muốn thấy quan tài. Nhưng giờ nhìn lại, có lẽ bà ta bận lo toan tài sản hơn là thương tiếc. Trạm Thâm siết chặt tay, anh đã cử người điều tra lại toàn bộ vụ tai nạn năm ấy. Em không cô độc nữa. Lần này, anh đi cùng em. Cô nhìn anh, tim run rẩy. Anh không cần nói yêu. Chỉ cần một lời đi cùng em là đủ để khiến cô biết tình yêu này cuối cùng cũng đã có hình. Buổi chiều hôm đó, cô trở về biệt thự Tô gia, lần đầu tiên sau nhiều tháng. Bà Tô ngồi trên ghế sofa như nữ hoàng, ánh mắt nhìn cô đầy khinh miệt. Giờ mày được Lục Trạm Thâm bảo vệ, quay về đây làm gì?
Vô chương chiến tích à? Khả Vi không rút lui, ánh mắt sắc bén, tôi chỉ muốn hỏi một câu. Năm đó, tại sao mẹ lại giấu tôi về cái chết của ba? Và ta giật mình, nhưng nhanh chóng lấy lại bình tĩnh, tao không hiểu mày nói gì. Khoản tiền chuyển ra nước ngoài, chữ ký của mẹ, tài liệu tôi đã có. Và Tô cười lạnh, tao nuôi mày không để mày trở thành kẻ lật lọng. Đừng nghĩ có Trạm Thâm chống lưng thì muốn nói gì cũng được. Tôi không cần ai chống lưng. Nhưng tôi muốn công lý cho ba tôi, người từng tin tưởng bà đến tận phút cuối. Bà Tô đập bàn đứng dậy, tao cảnh cáo mày. Đụng đến chuyện đó là chết cả đám. Cô không lùi, tôi không sợ. Vì tôi đã chết một lần, trong ngày bị bà bán đi làm cô dâu thế thân. Giờ, tôi chỉ sống để đòi lại sự thật. Lúc rời khỏi biệt thự, gió thổi tung mái tóc cô, lòng không còn sợ hãi. Lần đầu tiên, cô đối mặt với kẻ đã thao túng mình suốt mười mấy năm mà không run rẩy. Tối hôm đó, cô ngồi ngoài ban công, nhìn trời đầy sao, Trạm Thâm mang theo 2 ly trà gừng nóng, ngồi bên cạnh. Anh biết hôm nay em rất giỏi, em không cần ai công nhận. Anh không công nhận, anh ngưỡng mộ. Cô quay sang nhìn anh, mắt sáng lấp lánh. Anh không hỏi em đã biết gì à? Không, anh chỉ muốn em biết, dù em biết bao nhiêu đi nữa, anh vẫn ở đây. Cô mỉm cười, mắt đỏ hoe. Lần đầu em khóc là vì đau. Lần thứ hai là vì anh ở lại. Anh đặt tay lên tay cô, không cần thêm lời. Chỉ có tiếng tim đập đồng điệu giữa hai người từng tưởng rằng sẽ không bao giờ yêu lại, nhưng giờ đang dần tìm thấy nhau trong ánh sáng thật sự. Một buổi sáng cuối thu, trời xám nhạt không mưa, nhưng lạnh buốt như thể cơn bão mùa đông đang trực chờ tràn tới. Tô Khả Vi khoác áo dạ mỏng, tay cầm chìa khóa nhỏ màu đồng cũ kỹ mà cô tìm thấy trong chiếc hộp gỗ dưới gầm bàn làm việc cũ của cha, thứ mà không ai chú ý tới suốt 7 năm qua, vì nó được giấu dưới một lớp gỗ giả. Cô nhớ lại lời người quản gia trung thành cũ, từng thầm thì trước khi rời khỏi Tô gia, nếu một ngày cô muốn biết vì sao ông chủ chết, hãy tìm chìa khóa trong ngăn gỗ thứ 3 dưới bàn. Nhưng phải đúng đêm có mưa, và đêm qua, trời đã mưa. Cô cầm chiếc chìa khóa, bước vào thư phòng Tô Thiên Kỳ, nơi từ ngày cha mất đã bị đóng kín, trở thành nơi thờ tự mà không ai được phép xâm phạm. Cánh cửa kêu lên ken két khi mở ra, không khí mùi gỗ cũ và nhang khói khiến cô nghẹn họng. Bước tới tủ sách sát vách tường, cô cúi xuống, tìm đến chiếc két sắt cũ đã rỉ sét bên dưới. Chiếc chìa cha vào ổ kêu cạch một tiếng rồi mở ra. Bên trong là một phong bì dày buộc dây vải đỏ và dòng chữ viết tay quen thuộc, chỉ mở khi con đã đủ mạnh. Tay cô run lên, là chữ của cha. Cô mở phong bì, bên trong là bản di chúc viết tay, nét mực đã nhòe đi vì thời gian, nhưng vẫn rõ ràng từng câu từng chữ. Dòng đầu tiên khiến cô nghẹt thở, tài sản toàn bộ đứng tên Tô Thiên Kỳ sau khi tôi qua đời, sẽ được chuyển trực tiếp cho người thừa kế hợp pháp duy nhất, Tô Khả Vi, con gái ruột của tôi. Cô đọc tiếp, từng trang, từng con số được liệt kê rõ ràng, cổ phần trong tập đoàn, tài sản cố định, quỹ đầu tư cá nhân tại nước ngoài, tất cả đều ghi rõ danh tính người thừa hưởng là cô. Nhưng điều chấn động nhất không nằm ở tài sản, mà là phần cuối di chúc. Tôi nghi ngờ tai nạn xảy ra với tôi có thể không phải do bất cẩn. Nếu con bé Khả Vi tìm thấy lá thư này, nghĩa là mọi thứ đã diễn ra đúng như tôi lo sợ. Kẻ đứng sau, có thể là người gần gũi nhất. Tay cô buông thõng, trái tim đập loạn nhịp. Đúng lúc ấy, giọng bà Tô vang lên phía sau cánh cửa. Tao biết thế nào mày cũng mò tới đây. Giỏi thật, tìm được cả chìa khóa. Cô xoay người lại, siết chặt tờ di chúc. Là bà. Bà đã làm gì với bản di chúc công chứng? Bà ta tiến lại gần, ánh mắt không còn giấu giếm. Xé rồi, hủy ngay đêm ông ấy chết. Còn mày vẫn tin ông ta coi mày là người thừa kế thật à? Tôi là con ruột của ông ấy, nhưng mày là con ngoài giá thú. Mày không có quyền kế thừa Tô thị. Tao đã phải nhắm mắt cho ông ta đưa mày về nhà họ Tô. Tao nuốt nhục bao năm, giờ mày lại muốn lấy hết mọi thứ sao? Tôi không cần Tô thị, tôi cần sự thật. Tôi cần công lý cho cha tôi. Bà Tô bật cười, công lý à?
Mày nghĩ với bản chụp tờ giấy lem mực đó, mày sẽ khiến tao ngã quỵ. Tôi không cần bản chụp, tôi có bản gốc. Bà ta khựng lại. Lần đầu tiên trong bao năm, ánh mắt bà ta lộ rõ hoảng loạn. Tôi đã sao y bản này, và người giữ là Lục Trạm Thâm. Ngay tối hôm đó, Lục Trạm Thâm chính thức công bố bản sao di chúc trên hệ thống tài liệu nội bộ của Ngân hàng Tài chính, nơi anh vừa được bầu làm cổ đông chiến lược. Ngay lập tức, toàn bộ dòng tiền của Tô Thị bị phong tỏa điều tra tạm thời theo yêu cầu của tòa án. Cuộc họp khẩn cấp diễn ra vào sáng hôm sau. Báo chí đưa tin, di chúc bị giấu của Tô Thiên Kỳ hé lộ, tên thừa kế mới, Tô Khả Vi là người duy nhất được quyền nhận tài sản hợp pháp. Trong phòng họp, bà Tô gào thét, đập bàn đòi luật sư phản đối. Nhưng mọi chứng cứ đã quá rõ ràng. Cô ngồi thẳng lưng, ánh mắt lạnh như băng tuyết đầu đông. Tôi không cần bất kỳ đồng tiền nào từ gia tộc này. Nhưng tôi muốn tất cả những ai từng bức ép cha tôi và dẫm đạp lên danh nghĩa con ngoài giá thú của tôi, phải trả giá. Bà ta lao tới định xé hồ sơ, nhưng bị nhân viên an ninh giữ lại. Khốn nạn, tao đã nuôi mày lớn, cho mày cái tên họ Tô, giờ mày quay lại cắn tao. Cô nhìn bà ta, ánh mắt đau đớn nhưng kiên định, tôi từng gọi bà là mẹ. Nhưng giờ tôi biết gia đình không phải là nơi mang họ giống nhau, mà là nơi có người sẵn lòng bảo vệ ta, dù không chung huyết thống. Khi trở về biệt thự, Khả Vi sụp xuống trong lòng Trạm Thâm, cả người mềm nhũn như thể vừa trải qua một trận bão ngầm. Anh siết chặt cô, hôn lên trán, em đã làm được. Tô Khả Vi, em không còn là cô gái bị bán thế thân nữa. Cô nghẹn ngào, nhưng em cũng không còn cha, không còn ai bên cạnh, có anh. Anh không rời đi nữa. Vì em là thừa kế Tô Thị sao? Anh nắm lấy tay cô, đặt lên ngực mình. Vì em là người duy nhất khiến tim anh đập lệch nhịp. Cô bật cười trong nước mắt, ôm anh chặt hơn. Lần đầu tiên, cô thấy bản thân không còn là kẻ bị chọn, mà là người đang chọn lại cuộc đời của chính mình. Sáng hôm đó, toàn bộ truyền thông giới doanh nghiệp rúng động khi Lục Thị, tập đoàn tài chính đứng đầu châu Á, chính thức gửi thư mời họp báo khẩn cấp với tiêu đề tuyên bố cá nhân và kế hoạch chuyển giao nhân sự cấp cao. Tin tức lập tức lan khắp mạng xã hội, nhà đầu tư ngồi không yên, các cổ đông nhỏ lập tức đổ dồn ánh mắt về trụ sở chính nơi sẽ diễn ra buổi họp mang tính bước ngoặt. Không ai biết rõ chuyện gì đang xảy ra, chỉ biết Lục Trạm Thâm, người đàn ông chưa từng xuất hiện công khai với bất kỳ người phụ nữ nào, ngoại trừ các đối tác, đột nhiên tuyên bố sẽ làm rõ danh phận người bên cạnh. Trong lúc báo chí tranh nhau đưa tin, Tô Khả Vi đứng trước gương trong phòng, thay đồ rộng gần 100 mét vuông ở biệt thự Lục gia. Bàn tay khẽ run khi chạm vào bộ váy trắng nhã nhặn, không phải váy cưới, không lộng lẫy, nhưng là bộ váy đầu tiên cô khoác lên vì chính mình, không phải vì ai sắp đặt. Cô khẽ mím môi, anh chắc muốn công bố em trước truyền thông. Phía sau, giọng anh trầm ấm vang lên, anh chưa từng chắc điều gì như bây giờ. Trước đây, anh là người đưa em vào mối quan hệ sai lầm. Giờ, anh muốn là người duy nhất gọi em bằng hai từ đúng nhất, vợ anh. Cô quay lại, trong mắt là hàng vạn cảm xúc giao thoa, có yêu, có sợ, có biết ơn, có cả sự hồi sinh sau một đời tổn thương. Anh tiến lại, đưa tay chỉnh lại nút áo nơi cổ cô, ánh mắt dịu dàng nhưng kiên định. Hôm nay, em không còn là cái bóng của bất kỳ ai. Em là chính em, và là người duy nhất sánh vai bên anh. Cô khẽ gật, siết tay lại để giữ cho tim mình không đập quá mạnh. 11 giờ trưa, hội trường tầng 27 của trụ sở Lục Thị chật kín, hàng trăm ống kính hướng về sân khấu chính. Khi ánh đèn tập trung, Lục Trạm Thâm bước ra từ cửa sau, tay nắm chặt tay Tô Khả Vi. Cả khán phòng thoáng sững sờ, không ai nghĩ cô gái từng bị đồn là thế thân lại là người anh dắt tay bước lên bục danh dự. Không thư ký, không MC mở màn. Chỉ có anh, người đứng trước tất cả, cầm micro lên, giọng trầm rõ. Hôm nay, tôi tổ chức họp báo này không phải để công bố một kế hoạch chiến lược, mà là để làm một việc tôi nợ người phụ nữ này rất lâu rồi, chính danh. Cả hội trường rơi vào im lặng chết chóc. Anh quay sang nhìn cô, ánh mắt ấm áp. Người đứng cạnh tôi hôm nay là Tô Khả Vi,
vợ hợp pháp, duy nhất và mãi mãi của tôi. Cô ấy không phải là thế thân của bất kỳ ai, không phải món hàng đổi trác trong bất kỳ hợp đồng nào, và càng không phải cái tên đứng sau hậu trường của bất kỳ cuộc hôn nhân sắp đặt nào. Cô ấy là người tôi chọn, là người tôi yêu, là người tôi dùng cả phần đời còn lại để chuộc lỗi. Máy ảnh bấm loạn xạ. Phóng viên xôn xao, micro đưa lên hỏi dồn, tổng tài Lục, có phải anh đang tuyên chiến với Lục phu nhân cũ? Có tin đồn rằng cô Tô từng là người thay thế cho em gái nuôi của anh, vậy anh phản hồi ra sao? Tuyên bố này có ảnh hưởng đến việc chuyển nhượng quyền cổ phần của anh cho người nhà không? Lục Trạm Thâm đưa tay đỡ lấy vai cô, ánh mắt sắc lạnh, tôi không phản hồi tin đồn. Tôi chỉ khẳng định, nếu bất kỳ ai còn dám gọi vợ tôi là thế thân, tôi sẽ trực tiếp dùng pháp luật để khiến họ im lặng. Câu nói khiến toàn bộ phòng họp như đóng băng. Khả Vi khẽ siết tay anh, nghiêng đầu thì thầm, anh không cần vì em mà mất hình tượng. Anh khẽ cười, cúi xuống hôn lên trán cô giữa hàng trăm ống kính. Vì em, anh không cần hình tượng. Anh chỉ cần em nhìn anh một lần, không còn hoài nghi. Ánh đèn flash chớp loạn, nhưng lúc ấy, tất cả chỉ còn hai người. Một trái tim, một danh phận. Ngay chiều hôm đó, hashtag Lục Trạm Thâm chính danh vợ là Tô Khả Vi leo top một Weibo. Video tuyên bố lan khắp các nền tảng truyền thông. Tỷ lệ ủng hộ cô tăng vọt. Các thương hiệu từng chối bỏ, cô lập tức gửi lời mời hợp tác. Nhưng giữa lúc dư luận đang nghiêng về phía ánh sáng, một tin nhắn nặc danh được gửi tới trợ lý của Trạm Thâm, đính kèm một đoạn băng ghi âm cũ. Trong đoạn ghi âm, giọng nói mơ hồ vang lên, đứa con gái đó, nếu không chết trước 28 tuổi, thì sẽ là người lật đổ nhà họ Tô và họ Lục. Cứ để nó cưới rồi, càng dễ ra tay hơn. Trạm Thâm nghe xong, mắt tối sầm. Người trong đoạn ghi âm không phải ai khác, là mẹ anh, Lục phu nhân, người đàn bà quyền lực bậc nhất giới chính khách, và cũng là người từng lạnh lùng tuyên bố nhà họ Lục không chấp nhận kẻ không rõ nguồn gốc làm dâu. Anh siết tay, mặt không đổi sắc, chỉ nói đúng một câu, khóa toàn bộ hồ sơ y tế của Khả Vi. Và từ giờ, cô ấy không được đi đâu một mình. Tối đó, anh trở về biệt thự, thấy cô đang ngồi trong vườn đọc sách, ánh đèn vàng dọi lên mái tóc dài buông thả, khiến cô đẹp như một bức tranh sống động. Cô ngẩng đầu khi thấy anh, có chuyện gì à? Anh không giống bình thường. Anh tiến lại gần, kéo cô vào lòng, ôm rất lâu. Cô cảm nhận được từng nhịp tim run nhẹ của anh. Trạm Thâm, anh chỉ nhận ra rằng thế giới ngoài kia có thể rất tàn nhẫn. Nhưng anh sẽ không để ai chạm vào em, kể cả là mẹ ruột anh. Cô khựng lại. Anh vừa nói gì? Anh im lặng, rồi nhìn thẳng vào mắt cô. Có lẽ, trận chiến lớn nhất của chúng ta vẫn còn ở phía trước. Đêm hôm đó, sau khi cơn mưa đầu đông quét qua thành phố, để lại những vũng nước lấp loáng ánh đèn, Tô Khả Vi ngồi một mình trong phòng làm việc, nhìn chăm chăm vào xấp tài liệu mà Lục Trạm Thâm đưa về trước khi rời đi gặp cổ đông. Trong đống hồ sơ dày cộp, có một bản trích lục hộ tịch cũ kỹ, nơi tên cô không đứng dưới danh nghĩa con gái ông Tô Thiên Kỳ như cô vẫn tưởng, mà mang một mã định danh đặc biệt với ghi chú, lưu hồ sơ riêng, bảo mật cấp quốc gia. Cô rút bản giấy mỏng, tim đập mạnh từng hồi. Bên cạnh đó là một ảnh chụp trắng đen, mờ nhòe, nhưng vẫn đủ rõ, là một đứa bé gái sơ sinh được bọc trong khăn màu đỏ, đặt bên trong chiếc cũi của bệnh viện tư nhân có dấu hiệu của quân đội. Trên ảnh, chữ mực đỏ nguệch ngoạc, phải sống bằng mọi giá. Khả Vi run rẩy. Cô không nhớ gì về giai đoạn sơ sinh, vì từ nhỏ đã tin rằng mình là con ruột Tô Thiên Kỳ, chỉ vì ông từng nói câu, ba nợ mẹ con rất nhiều, nên đời này sẽ không để con thiếu thứ gì. Nhưng giờ đây, từng mảnh ghép vỡ tan dội về như cơn sóng dữ. Cô mở tập hồ sơ tiếp theo, bản xét nghiệm ADN mà Lục Trạm Thâm lặng lẽ làm lại một tuần trước. Kết quả, Tô Khả Vi không có quan hệ huyết thống với Tô Thiên Kỳ, không có quan hệ huyết thống với bất kỳ cá nhân nào thuộc nhà họ Tô. Cô ngã người ra ghế, trán ướt đẫm mồ hôi. Vậy cô là ai? Cùng lúc đó, trong biệt thự Lục Gia Cổ ở vùng ngoại ô phía Nam,
nơi không ai được phép bén mảng, trừ các thành viên dòng chính. Lục Trạm Thâm đứng trước cánh cửa gỗ gụ được chạm trổ hình phượng hoàng ngẩng cao đầu. Người phụ nữ bên trong đang pha trà, động tác chậm rãi, thanh thoát, không hề giống một người sắp ra lệnh giết ai đó. Bà không ngẩng lên, chỉ nhàn nhạt, con đến để xin tha cho nó. Trạm Thâm gằn giọng, con đến để hỏi, tại sao mẹ lại là người ra lệnh lấy mạng cô ấy? Lục phu nhân ngẩng đầu, đôi mắt đen sâu thẳm như hồ cổ, vì cô ta không nên tồn tại. Cô ta là sai lầm, và sai lầm thì phải bị xóa bỏ. Cô ấy là vợ con, cũng là mầm họa đã được cảnh báo trong bản tàng thư năm xưa. Đứa trẻ sinh ra vào giờ âm, ngày âm, tháng âm năm đó, mang dòng máu có thể khiến nhà họ Lục diệt môn nếu không bị kiểm soát. Chuyện đó chỉ là mê tín, không, là cảnh báo của một đời người từng giết ba ta để giữ bí mật. Con không hiểu đâu, Thâm à, con đang giữ bên mình một kẻ được sinh ra từ giao ước đẫm máu giữa hai gia tộc từng hủy hoại lẫn nhau. Cô ấy là con người, không phải vật hiến tế. Lục phu nhân nhếch môi, còn con là gì? Là đứa trẻ từng suýt chết, chỉ vì bị đặt bên cạnh cái nôi chứa đứa bé đó. Con quên rồi sao? Bệnh tim bẩm sinh của con bắt đầu từ sau lần đó. Trạm Thâm đứng sững, tim đập mạnh. Không thể nào, ta đã từng tha cho nó một lần, là ngày cưới. Nhưng giờ thì không. Vì nó không chỉ còn là một đứa bé bị đổi cô dâu, mà là người nắm giữ bản gốc của thỏa ước giữa hai họ Tô, Lục. Nếu nó mở miệng, cả đế chế này sẽ sụp đổ. Vậy con hỏi lần cuối, nếu mẹ giết cô ấy, mẹ còn là mẹ của con không? Nếu con cản, thì con chết trước. Vậy thì mẹ giết đi. Trạm Thâm giang tay, ánh mắt không một chút chùn bước. Con chọn cô ấy. Không vì yêu, mà vì con muốn chấm dứt cái chuỗi máu me và mê tín này. Nếu nhà họ Lục không thể chịu được sự thật, thì đừng sống trong dối trá. Lục phu nhân im lặng rất lâu, sau đó bà chậm rãi đặt chén trà xuống, giọng nhẹ như gió. Vậy thì một trong hai phải biến mất. Hoặc cô ta, hoặc mẹ. Trạm Thâm quay người rời đi, tay siết chặt đến bật máu. Cuộc chiến này đã không còn đường lùi. Đêm đó, biệt thự Lục thị bị cắt điện đột ngột. Hệ thống an ninh bị hack trong vòng 30 giây. Một chiếc xe tải lớn, không biển số băng qua cổng sau, lao thẳng vào khu nhà phụ. Trong phòng, Khả Vi tỉnh giấc vì âm thanh lạ, chưa kịp phản ứng thì cửa bị đạp tung. 4 người đàn ông mặc đồ đen bịt mặt xông vào. Cô gào lên, các người là ai? Một tên rút súng điện, bắn về phía cô. Nhưng ngay khoảnh khắc tia điện lóe lên, một bóng người khác cũng từ cửa lao vào, Lục Trạm Thâm. Tiếng súng thật vang lên, một tên bị hạ gục ngay lập tức. Hai người còn lại quay đầu bỏ chạy, nhưng bảo vệ từ đội đặc nhiệm riêng của Trạm Thâm đã chờ sẵn ngoài cửa. Trận đột kích kết thúc trong 3 phút, nhưng không ai trong số những kẻ tấn công sống sót để khai ra danh tính người thuê. Trạm Thâm quỳ xuống bên cô, ôm chặt lấy cơ thể run rẩy của cô, giọng nghẹn, anh xin lỗi, đã không về sớm hơn. Cô bật khóc, không vì sợ mà vì cảm giác sụp đổ. Họ không phải muốn cướp tài sản, họ muốn giết em thật. Không ai có quyền chạm vào em nữa. Anh thề. Anh bế cô ra ngoài, nơi xe y tế đã chờ sẵn, nhưng khi cửa đóng lại, ánh mắt anh lạnh băng. Từ giờ, không phải là phòng thủ nữa, là tấn công. Lúc chiếc trực thăng đáp xuống sân thượng bệnh viện tư nhân thuộc quân đội khu vực phía Nam, trời đã gần sáng, nhưng bầu không khí vẫn nặng như chì, như thể một cơn bão không tên đang sắp sửa càn quét. Tô Khả Vi được chuyển vào khu vực mã đỏ, nơi mà chỉ những nhân vật có hồ sơ thuộc dạng mật mới được quyền tiếp cận. Cô nằm trên giường trắng muốt, mắt mở trừng nhưng vô hồn, tay nắm chặt sợi dây chuyền đeo cổ, thứ cô chưa bao giờ tháo ra, ngay cả khi bị ép cưới hay khi bị đánh cháo. Trong phòng theo dõi riêng, Lục Trạm Thâm đứng lặng trước màn hình, chứng kiến kết quả phân tích DNA cuối cùng được mở khóa bởi hệ thống AI cấp quân sự, kết nối DNA, khớp 98,7% với dữ liệu ẩn số P0189, mật danh, Phoenix, người mang dòng máu cuối cùng của tổ chức Liên minh Ánh Trăng, bị diệt trong vụ ám sát chính trị 28 năm trước. Tim anh thắt lại. Mọi thứ đã rõ.
Người phụ nữ anh yêu không chỉ là nạn nhân của một cuộc hoán đổi, mà là con bài bị giấu kỹ bởi chính những thế lực từng giẫm nát hai gia tộc Lục Tô trong thỏa thuận máu. Một bác sĩ cao cấp bước vào, đưa tập hồ sơ mới in, giọng nghiêm trọng, cô ấy không biết gì cả. Não cô ấy từng được điều trị bằng sóng triệt hồi ức, đây là công nghệ chỉ được dùng trong các vụ bảo vệ nhân chứng cấp đặc biệt. Và chỉ có một nơi từng sử dụng, Trung tâm Bảo mật Quốc phòng cấp 1. Trạm Thâm siết tay, tức là ai đó đã cố ý xóa ký ức thời thơ ấu của cô ấy. Không chỉ xóa, mà còn lập trình lại tiềm thức. Và giờ, chương trình đó đang bắt đầu thức tỉnh. Thức tỉnh, cô ấy sẽ nhớ lại mọi thứ. Nhưng cái giá sẽ là hệ thần kinh phải chịu tải lớn, có thể tổn thương vĩnh viễn. Trạm Thâm im lặng. Trong anh lúc này không chỉ có sợ hãi mà là cảm giác như đang ôm lấy một quả bom sinh học, thứ có thể nổ tung bất kỳ lúc nào nếu để sai người chạm vào. 3 ngày sau, Khả Vi tỉnh dậy, ánh mắt trầm lặng đến lạ. Cô không còn ngơ ngác như trước, cũng không hỏi tại sao mình ở đây. Cô chỉ nhìn anh rất lâu, rồi cất tiếng, trầm khàn, em từng ở một nơi có bức tường đỏ. Có một người đàn ông gọi em là Tiểu Phượng. Trạm Thâm khựng lại, em nhớ được gì? Em nhớ, có người nói em phải sống. Em là chìa khóa. Nhưng nếu một ngày em quên, thì sẽ không ai tìm được thứ họ chôn. Họ chôn gì? Danh sách, mật danh, tài sản, và kẻ phản bội trong nội bộ. Cô đưa tay sờ trán, ánh mắt như dõi vào khoảng trống. Em từng là người cuối cùng nhìn thấy bố ruột. Ông ấy không chết vì tai nạn. Một tia chớp lóe lên trong mắt Trạm Thâm. Anh cầm tay cô, em tên là Tô Khả Vi. Nhưng trước đó, trong hồ sơ mật, tên em là, cô thì thầm, Lâm Phượng Giao. Cả căn phòng chìm vào im lặng. Lục phu nhân, người từng cấm cản anh đến với Khả Vi, giờ đây là kẻ đối mặt với một sự thật nghiệt ngã. Con dâu bà vừa nhận chính là hạt nhân mà các thế lực quốc tế từng truy sát, vì mang trong mình mã gen đặc biệt của một dòng tộc từng thao túng tài chính Đông Á. Tối hôm đó, tại hội nghị cổ đông Lục Thị, khi các thế lực trong hội đồng đang bàn bạc về việc chuyển giao quyền lực, thì cánh cửa chính bật mở. Lục phu nhân bước vào, gương mặt lạnh lùng, phía sau là đội cảnh vệ áo đen riêng, không thuộc hệ thống bảo vệ của tập đoàn. Tôi đến để đưa ra một cảnh báo. Bà nhìn khắp lượt, người phụ nữ mang mật danh Phoenix hiện đang sống cùng Lục Trạm Thâm, là mối đe dọa sống còn với sự tồn tại của gia tộc này. Nếu không xử lý, toàn bộ quyền lực của chúng ta sẽ bị xóa sổ chỉ trong một đêm. Một cổ đông hỏi, có bằng chứng không? Bà ném lên bàn hồ sơ mật, dấu đỏ, tổ chức Ánh Trăng từng điều hành hàng trăm tỷ USD từ các giao dịch phi pháp ngầm. Cô ta là người giữ mã giải. Nếu rơi vào tay chính phủ hoặc kẻ thù, mọi thứ kết thúc. Ngay lập tức, hội đồng xôn xao. Một người lên tiếng, ý bà là thanh trừng. Không còn lựa chọn. Nhưng đúng lúc ấy, màn hình lớn phía sau bật sáng. Hình ảnh trực tiếp từ văn phòng quản trị trung tâm hiện lên là Lục Trạm Thâm. Anh đứng đó, giọng rõ từng chữ, nếu ai còn động vào cô ấy, dù chỉ là một ánh nhìn, tôi sẽ xóa tên toàn bộ cổ đông liên quan khỏi tập đoàn Lục Thị và chuyển toàn bộ tài sản sang quỹ nhân đạo quốc tế. Cậu dám? Tôi không dám. Tôi làm. Ngay sau tuyên bố đó, hơn 12 tài khoản ngân hàng cá nhân của các cổ đông cấp cao bị khóa. Một đợt sụt giá tạm thời diễn ra, nhưng cùng lúc, thị trường quốc tế bỗng công bố tập đoàn Lục Thị sẽ trở thành đối tác chiến lược của Cục Tái thiết Đông Á, quỹ trị giá 3.000 tỷ USD. Tin tức này khiến toàn bộ hội đồng ngã ngửa. Lục phu nhân siết tay, môi mím lại, hiểu rằng mình đã thua, không chỉ vì quyền lực, mà vì bà đã đánh giá sai một người. Người con dâu không chỉ là vợ của con trai bà, mà là người nắm mã sinh tử của cả đế chế. Khi mọi việc tạm lắng xuống, Khả Vi ngồi bên cửa kính biệt thự, ánh mắt trầm tĩnh hơn bao giờ hết. Trạm Thâm bước đến, ngồi xuống bên cạnh, hỏi khẽ, em sẵn sàng kể hết cho anh nghe chưa? Cô gật đầu, khẽ chạm vào sợi dây chuyền nơi cổ. Bên trong mặt dây có một vi mạch. Nó chứa danh sách những tài khoản từng rửa tiền cho tổ chức.
Nếu em chết, chip sẽ phát tín hiệu tự động. Nhưng nếu em sống, em có thể dùng nó để mua lấy sự công nhận hoặc kết liễu một đế chế. Anh siết lấy tay cô, anh chọn sống cùng em, không cần đế chế. Cô nghiêng đầu tựa lên vai anh, khẽ thì thầm, vậy thì em sẽ chọn kết thúc tất cả bằng cách bắt đầu lại. Trong bóng tối, hai bàn tay đan chặt, một người là kẻ bị thế giới truy sát, một người là kẻ từng đứng ở đỉnh quyền lực. Nhưng giờ đây, họ là hai người đang nắm lấy vận mệnh bằng tình yêu và một cái tên định mệnh, Phoenix, Phượng Hoàng tái sinh từ tro tàn. Tiếng đàn piano vang vẳng đâu đó, bản nhạc buồn mang hơi thở cổ điển, như một chiếc khóa cũ, từ từ mở ra cánh cửa niêm phong suốt gần 30 năm. Trong phòng trị liệu cách ly của bệnh viện quân đội, Tô Khả Vi ngồi đối diện chiếc máy ghi âm cũ kỹ, đôi mắt mở lớn, đồng tử dường như không phản chiếu ánh sáng, chỉ còn trầm tích dày đặc của một linh hồn đang bị kéo về đáy sâu ký ức. Đèn mờ hắt lên gương mặt trắng bệch, mái tóc buông dài rũ xuống vai, bàn tay cô khẽ run khi nghe giọng nói vang lên từ cuộn băng đã ố mốc, Giao Giao, nếu một ngày con nghe được băng này, nghĩa là ba mẹ đã không thể trở lại. Hãy nhớ lấy, con không phải là lỗi lầm, con là sự tiếp nối. Con sinh ra để tái lập điều đúng đắn, kể cả khi điều đó phải đạp qua máu và tro tàn. Một hình ảnh chớp qua tâm trí cô, tường nhà màu đỏ thẫm, bàn tay nhỏ nhắn dính máu nắm chặt góc áo sơ mi của một người đàn ông đang hấp hối. Ký ức vỡ òa, như thác nước dội về không thương tiếc. Cô bật dậy, miệng thét lên không thành tiếng, hai tay ôm đầu như muốn cào rách ra đầu mình. Bác sĩ lao vào giữ cô lại, kim an thần đâm xuyên ra, nhưng mắt cô vẫn mở trừng, miệng lẩm bẩm trong mê sảng, đừng giết ba, Giao Giao sẽ ngoan mà đừng mang Giao Giao đi. Cô khóc nấc như một đứa trẻ 4 tuổi, như thể tâm hồn cô bị kéo ngược về khoảnh khắc mà tất cả mọi thứ bị xé toạc bởi tiếng súng, khói lửa và phản bội. Trạm Thâm nghe tin liền lao đến. Khi anh đến nơi, bác sĩ vừa rút ống truyền, lắc đầu, cô ấy vừa thức tỉnh hoàn toàn ký ức tiền tri giác. Đây là dạng ký ức không qua xử lý ngôn ngữ, chỉ lưu dưới dạng hình ảnh, cảm xúc và phản ứng sinh tồn. Cô ấy không nhớ bằng lời, mà nhớ bằng đau đớn. Anh ngồi xuống bên giường, nhìn đôi tay gầy yếu của cô đang siết chặt ga giường, cả cơ thể run rẩy không kiểm soát, ánh mắt nhìn anh mờ mịt như chưa từng quen biết. Vì là anh đây, cô chớp mắt, môi khẽ mấp máy lửa rất lớn, mùi tóc cháy, tiếng ba gào lên, chạy đi Giao Giao. Đừng nhìn lại, rồi tất cả tối sầm. Cô bật khóc, hoảng loạn, bàn tay vô thức bấu lấy cổ anh như kẻ chết đuối bám vào ván gỗ. Anh siết lấy cô, thì thầm, không sao rồi, em đang ở hiện tại, em an toàn, em không cần chạy nữa. Nhưng anh biết, vết sẹo trong ký ức của cô sẽ mãi không lành. Tối hôm đó, sau khi cô ngủ thiếp vì thuốc an thần, Trạm Thâm rút khỏi bệnh viện, đến gặp người duy nhất còn giữ manh mối về vụ thảm sát năm xưa, một cựu đặc vụ từng làm việc trong tổ chức Liên minh Ánh Trăng, nay sống ẩn dật tại miền núi. Người đàn ông chỉ cho anh một bức ảnh cũ, ba người đứng cạnh nhau, một người là cha ruột Khả Vi, Lâm Quang Dực, người thứ hai là mẹ cô, một phụ nữ tóc dài ánh mắt sáng như dao, và người thứ ba chính là cha của Lục phu nhân. Cậu có hiểu không? Người cựu đặc vụ hỏi, giọng khàn đặc như sỏi đá mài vào nhau. Vụ thảm sát đó là để giữ yên ghế chính trị của nhà họ Lục. Lâm Quang Dực bị xem là mối nguy vì nắm toàn bộ tài khoản đen mà các phe phái dùng để rửa tiền qua Liên minh Ánh Trăng. Nhưng ông ấy không phản bội, ông ấy chỉ muốn chấm dứt nó. Và ông ấy đã chết vì điều đúng đắn. Trạm Thâm hỏi, nắm tay thành nắm đấm. Không, ông ấy chưa chết. Cái gì? Tôi chính là người kéo ông ấy ra khỏi đống cho sau vụ nổ. Nhưng ông ấy đã mất trí, hoặc cố tình mất trí. Từ đó đến giờ, không ai tìm thấy. Nhưng tôi biết ông ấy còn sống, vì ông ấy có một mục tiêu duy nhất, tìm lại con gái. Và nếu ông ấy biết con bé vừa sống sót qua cuộc ám sát, ông ấy sẽ trở về. Cùng lúc đó, tại một ngôi chùa cổ nằm sâu trong núi, một bóng người già bước ra từ bóng tối, tay cầm chuỗi hạt, ánh mắt trầm lặng dõi lên bầu trời sao. Người bên cạnh cúi đầu, bọn chúng đã thất bại.
con gái ông vẫn còn sống. Người đàn ông gật nhẹ, chậm rãi mở miệng, đủ rồi, ta không trốn nữa. Nếu máu cần đổ để kết thúc vòng lặp này, thì ta sẽ bắt đầu từ chính bàn tay mình. Ông ngẩng đầu, đôi mắt từng đục mờ bỗng lóe sáng một tia kiên định, Phoenix đã trở về. Đến lúc loài chim cho đứng dậy từ chính đống đổ nát mà nó từng bị thiêu trong. Thành phố lên đèn như biển sao rực rỡ lấp lánh, nhưng sâu bên dưới từng ánh sáng ấy lại là hàng ngàn tòa cao ốc chất chồng những bí mật chưa từng được công khai. Trong căn biệt thự tĩnh lặng giữa lòng khu đô thị Tân Hòa, Tô Khả Vi đứng lặng trước tấm gương lớn. Ánh mắt phản chiếu một người phụ nữ đã không còn là cô dâu bị tráo đổi ngày nào, mà là một phiên bản đang từng ngày rũ bỏ chiếc áo khoác của số phận. Sợi dây chuyền nhỏ nơi cổ vẫn sáng lên, thứ ánh sáng dịu như than hồng dưới đáy tro. Cô siết nhẹ chiếc mặt dây, lặng lẽ khẽ thầm, Phoenix, đến lúc nhớ lại tất cả rồi. Sau cuộc điều trị tâm lý và kích hoạt hồi ức bằng thôi miên trí nhớ sâu, từng mảnh ghép ký ức của cô được ghép lại như thể có một bàn tay vô hình đang dẫn đường. Những hình ảnh máu me, tiếng gào thét, tiếng người cha gọi tên cô giữa biển lửa, và giọng nói của mẹ cô, bình tĩnh đến rợn người, nếu con phải sống, thì đừng bao giờ quay đầu. Phượng Hoàng, chỉ tái sinh khi cho bụi lạnh đi. Từng lời ấy như dội lại từ vực thẳm trong tiềm thức, khiến cô không thể thở nổi. Cô bước ra ban công, mắt dõi theo ánh đèn giao thông chớp tắt, lòng thầm hỏi, ba, nếu ba còn sống, tại sao lại bỏ con lại suốt ngần ấy năm? Nhưng cô không hề biết rằng, ngay trong khoảnh khắc ấy, một người đang nhìn cô từ phía đối diện, ống nhòm hồng ngoại không bỏ sót từng chuyển động của cô. Trong căn phòng tối phía tầng thượng tòa cao ốc đối diện, một người đàn ông lớn tuổi, tóc hoa râm, ánh mắt sâu hút như vực không đáy đứng lặng như tượng. Bên cạnh ông, trợ lý cầm tệp hồ sơ dày cộp, lặng lẽ báo cáo, Lục Trạm Thâm đã đưa cô ấy về biệt thự chính. Lục phu nhân đã biết ông còn sống, và cả hội đồng đang chuyển động. Ông không quay đầu, chỉ khẽ nói, bao nhiêu năm, cuối cùng cũng đến ngày con bé nhìn về phía ánh sáng mà không còn sợ nữa. Ông chủ, có muốn tiếp xúc không? Người đàn ông, không ai khác chính là Lâm Quang Dực, cha ruột của Khả Vi lắc đầu. Không, tôi không thể xuất hiện cho đến khi cô ấy thực sự tỉnh giấc. Nếu ký ức chưa hoàn toàn hợp nhất, tôi sẽ trở thành nỗi ám ảnh cuối cùng trong tâm trí con bé, mà tôi không muốn là một cơn ác mộng. Nhưng khi ông quay đi, đôi mắt đỏ hoe như bị chính quá khứ đè nặng đến nỗi không còn sức đứng thẳng. Ông rút từ túi áo ra một mảnh giấy cũ kỹ, bức vẽ nguệch ngoạc của một đứa trẻ, ký tên Giao Giao 4 tuổi, vẽ ba mẹ. Dưới nét vẽ ngô nghê là hình ảnh ba người, một người đàn ông cao, một người phụ nữ tóc dài, và một cô bé tóc buộc hai bên, cười rất tươi. Trong khi đó, ở Lục gia, cuộc họp bí mật giữa Lục phu nhân và một số nhân vật quyền lực khác đang diễn ra sau cánh cửa khóa ba lớp. Bà ném lên bàn hình ảnh vệ tinh chụp được từ khu trại ẩn náu, nơi Lâm Quang Dực từng lui tới. Hắn vẫn còn sống, và giờ hắn đã trở về. Một người lên tiếng, Lục thị không thể để hắn bước vào ánh sáng. Nếu hắn khai ra bản gốc thỏa ước với Tô thị và giao cho Phoenix quyền kích hoạt tài khoản dự phòng của tổ chức cũ, chúng ta sẽ bị phanh phui toàn bộ quá khứ. Lục phu nhân lạnh lùng, tôi không cần nhắc lại điều này lần thứ ba. Lâm Quang Dực phải chết, lần này là thật. Còn con trai bà, nó không biết hết. Và nếu nó biết, thì nó sẽ chọn chết, thay vì để con bé bị tổn thương. Bàn tay bà run nhẹ, nhưng ánh mắt không có lấy một gợn sóng cảm xúc. Kế hoạch ám sát thứ hai được tái khởi động, lần này mục tiêu không còn là Khả Vi, mà là chính cha cô, người có thể kích hoạt chuỗi tài sản ngầm và làm đổ sụp cột trụ tài chính của ba gia tộc lớn nhất Đông Á. Tối hôm ấy, trong một căn phòng nhỏ nơi ngoại ô, Trạm Thâm nhận được một phong thư không có người gửi, bên trong là bản scan hình ảnh giấy khai sinh gốc, ghi rõ Lâm Phượng Giao, con gái hợp pháp của Lâm Quang Dực và Trần Tuyết Nghi, sinh ngày 15 tháng 7 tại căn cứ y tế số 4. Kèm theo là một mảnh giấy viết tay, muốn cứu con bé, hãy đến nhà ga bỏ hoang số 17, khu B một mình.
Anh biết rõ đây là bẫy, nhưng trong lòng anh có một tiếng nói mạnh hơn mọi lý trí. Nếu cha cô ấy còn sống, thì cô ấy xứng đáng biết. Nếu ông ấy không phải kẻ địch, thì anh không có quyền giấu cô ấy một giây nào nữa. Anh lái xe rời khỏi biệt thự giữa đêm, để lại cho cô một dòng tin nhắn ngắn ngủi. Nếu anh không quay về, đừng tha thứ cho anh, nhưng đừng khóc, vì anh chưa từng hối hận vì đã yêu em. Và rồi, chiếc xe mất hút vào màn đêm, nơi những bí mật xưa cũ đang chờ được bóc trần bằng máu. Nhà ga số 17, khu B, một công trình bỏ hoang giữa vùng công nghiệp cũ, nơi không ai lui tới suốt gần 2 thập kỷ. Gió đêm luồn qua các khe hở của những thanh sắt rỉ sét, tạo ra âm thanh rin rít như tiếng rên rỉ của những linh hồn chưa được siêu thoát. Đồng hồ điểm 2 giờ sáng. Lục Trạm Thâm dừng xe cách cổng nhà ga khoảng 100 mét, một tay giữ chặt khẩu súng lục, một tay kiểm tra máy thu tín hiệu cầm tay. Mọi thứ đều yên ắng đến rợn người, yên ắng như một khoảng lặng trước khi tất cả đổ máu. Anh bước vào bên trong, ánh đèn pin lướt qua từng bức tường mục nát, từng vệt máu cũ khô lại từ thời chiến tranh dân sự. Một giọng khàn vang lên từ tầng 2, "Cậu đến rồi." Trạm Thâm dương mắt nhìn, một bóng người già đứng giữa hành lang đổ nát, tay cầm chuỗi hạt gỗ, sống lưng vẫn thẳng như một thanh đao đã từng chém ngang thời cuộc. Lâm Quang Dực, người đàn ông từng biến mất khỏi lịch sử. Ông là Trạm Thâm bước từng bước chậm rãi. Tôi là người từng làm mọi cách để con gái mình sống sót, kể cả việc giả chết. Tại sao bây giờ ông mới xuất hiện? Vì nó đã tỉnh. Tôi không thể bước ra nếu nó chưa nhớ lại ánh mắt của cha mình trong đêm lửa đỏ. Ông biết cô ấy đã phải sống thế nào không? Biết. Và tôi sống đủ để cảm thấy từng nhịp đau của con bé trong chính xương cốt mình. Trạm Thâm hạ súng xuống, giọng trầm khàn, "Tôi yêu cô ấy." Lâm Quang Dực nhìn anh, ánh mắt không còn lạnh lùng mà trở nên tĩnh như nước giếng sâu. "Tôi biết, cũng vì vậy mà tôi mới xuất hiện." Đột nhiên, một tiếng súng vang lên từ xa, viên đạn sượt qua vai Lâm Quang Dực khiến ông ngã khuỵu xuống. Trạm Thâm lập tức kéo ông núp vào phía sau cột bê tông, rút súng bắn trả. "Chúng tìm đến rồi." Lâm Quang Dực gằn giọng. "Bọn chúng là ai?" "Không chỉ Lục phu nhân, mà cả người đã từng cứu Giao Giao khỏi biển lửa." "Gì?" Trạm Thâm sững người. "Ý ông là, không phải ông?" "Không, tôi lúc đó đã bất tỉnh." Người kéo con bé ra chính là Trần Tử Uy, em trai của mẹ con bé, cũng là chỉ huy tối mật của mạng lưới ngầm đứng sau ánh trăng. Nhưng ông ấy đã chết trong vụ truy sát, chết trên giấy tờ. Nhưng thật ra, hắn biến mất để xóa sạch mọi bằng chứng, và từ đó trở thành kẻ bảo hộ của con bé, bằng cách giết hết mọi ai có thể lật lại sự thật, kể cả ông. Phải, một loạt đạn nữa vang lên. Lần này, kẻ nổ súng không giấu mặt. Trần Tử Uy, người đàn ông trung niên với mái tóc hoa râm, mặc vest đen, đứng giữa khoảng sân xi măng loang máu, tay cầm khẩu súng lục có ống giảm thanh, giọng nói vẫn nhẹ như thể đang thuyết trình, "Chào mừng về lại thế giới thật, anh rể." Ánh mắt hắn chuyển sang Trạm Thâm. "Cậu là người thừa kế của Lục gia, cũng là người duy nhất đủ gan dám yêu Phoenix. Tôi nể." "Ông muốn gì?" Trạm Thâm siết chặt khẩu súng, chắn trước mặt Lâm Quang Dực. "Tôi muốn giữ cho con bé sống, nhưng không phải như một đứa con gái bình thường. Nó là mã gen, là ổ khóa, là hạt nhân. Nếu để nó sống như một người đàn bà bình thường, tất cả những kẻ đã chết vì giữ bí mật này đều vô nghĩa. Cô ấy là người, không phải vũ khí. Cậu sai rồi. Nó sinh ra là để tái lập trật tự, và tôi không cho phép ai, kể cả cậu, kéo nó ra khỏi sứ mệnh." Hắn giơ súng lên. Một phát súng vang lên, không phải từ hắn, mà từ phía sau hắn. Khả Vi bước ra khỏi bóng tối, tay cầm khẩu Glock run rẩy, đôi mắt ngấn nước, nhưng ánh nhìn lạnh như băng. "Chú Tử Uy, chính chú đã giết mẹ tôi." Trần Tử Uy đứng sững, giọng vẫn đều đặn, "Không, mẹ cháu tự lao vào lửa, vì bà ấy biết nếu bị bắt sẽ khai ra mã định vị con bé. Bà ấy chết để cháu sống, và chú giết bao nhiêu người để bảo vệ tôi. Bao nhiêu cũng không đủ nếu cháu phản bội sứ mệnh."
Khả Vi gào lên, tôi không phải Mã Gen, tôi không phải Phoenix, tôi là người. Tôi là con gái của ba mẹ tôi, là vợ của Lục Trạm Thâm, là một con người biết đau, biết sợ, biết yêu. Hơi thở nghẹn lại, súng trong tay cô run bần bật. Nếu ông còn tiến thêm một bước, tôi sẽ bóp cò. Không khí ngưng động, từng giây như bị kéo dài vô tận. Trần Tử Uy hạ súng. Vậy thì, cháu chọn. Tôi chọn sống như một con người, không phải như một biểu tượng chết chóc. Cô bóp cò. Viên đạn cắm vào vai hắn. Hắn không bắn lại, chỉ nhìn cô, ánh mắt trống rỗng. Vậy thì ta đã thất bại, như mẹ cháu từng lo. Rồi hắn quay đi, máu nhỏ từng giọt xuống sàn xi măng. Cô ngã quỵ, bật khóc trong vòng tay Trạm Thâm. Lâm Quang Dực bước đến, đặt tay lên vai cô, con đã chọn đúng. Lần đầu tiên sau 28 năm, gia đình họ đứng cùng nhau, giữa tàn tích, máu và tro bụi. Và cũng từ đêm ấy, Phoenix không còn là một biểu tượng huyết thống, mà là một con người, tự do, sống vì chính mình. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Nếu các bạn thấy hay hãy cho nhím một like, đăng ký kênh và bật thông báo để nhận những video mới hay nữa nhé. Chúc các bạn vui vẻ.